우리 앞에 그리고 옆에 계신 형제 자매님들과 함께 인사하겠습니다. Chúng ta cùng 반갑습니다. nhau chào hỏi các anh chị em bên cạnh của chúng ta. 네, 반갑습니다. 네. 함께 기도하고 시작하겠습니다. Chúng ta cùng nhau cầu nguyện để bắt đầu ạ. 아버지 하나님 감사드립니다. Cảm tạ Đức Chúa Trời Cha của chúng con. 죄인인 저희를 주님의 그 보혈로 구원해 주심에 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã cứu chuộc chúng con khỏi tội nhân bằng huyết quý giá của Ngài. 저희를 구원해 주시고 또 주님의 몸된 교회 가운데 인도해 주심에 감사드립니다. Chúng con dâng lời cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã cứu rỗi chúng con và dẫn dắt chúng con vào trong hội thánh. 이 교회 안에 또 형제 자매님들을 허락해 주셔서 함께 교제할 수 있게 해주심에 감사드립니다. Chúng con cũng dâng lời cảm tạ ơn Chúa vì trong hội thánh Ngài đã cho phép các anh chị em của chúng con để chúng con có thể được thông công với nhau. 또 오늘 주일 주님의 말씀 그리고 주님의 교제 안에 저희 모였습니다. Và ngày hôm nay chúng con lại nhóm họp trong Chúa để có thể học về lời của Chúa và thông công với nhau. 저희 각자에게 필요한 은혜와 또 교훈과 책망들로 각자에게 교훈을 주시길 부탁드리겠습니다. Và chúng con nhờ cậy Chúa, nguyện xin Chúa Ngài hãy giúp đỡ, sửa dạy, sửa trị, khiển trách cũng như dạy dỗ các anh chị em của chúng con bằng lời của Chúa. 저희가 하나님이 어떤 분인지 더욱 알아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để chúng con càng biết được hơn Chúa là đấng như thế nào. 저희가 하나님의 뜻이 무엇인지 더욱 알아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để chúng con càng biết được hơn ý muốn của Chúa là gì. 또 몸이 불편한 성도들 있다면 주님의 뜻 안에서 속히 회복시켜 주시길 부탁드리겠습니다. Và nếu như trong các anh chị em của chúng con còn có ai có cơ thể đau ốm, nguyện xin Chúa Ngài hãy khôi phục sức khỏe của các anh chị em ở trong ý muốn của Chúa. 또 여러 가지 고난과 또 아픔 중에 있는 성도들 있다면 주님께서 친히 위로해 주시길 부탁드리겠습니다. Và nếu như có các anh chị em nào đang gặp trong hoàn cảnh khó khăn hay đau ốm, nguyện xin Chúa hãy an ủi các anh chị em bằng chân lý của Chúa. 저희 하노이 교회가 더욱 하나가 되고 서로 사랑할 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ các anh chị em trong hội thánh Hà Nội của chúng con để chúng con trở đến một và yêu thương lẫn nhau. 주님께서 허락해 주신 이 하노이 교회가 더욱 성장하고 주위에 이뤄진 영혼들에게 복음을 더욱 활발히 전할 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ hội thánh Hà Nội, hội thánh mà Chúa đã cho phép ở khu vực Hà Nội này có thể được trưởng thành và giúp đỡ sử dụng chúng con để chúng con có thể giao truyền tin lành của Chúa cho những linh hồn khác để họ có thể nhận được sự cứu rỗi. 10월 말 전도 집회 계획 중에 있습니다. Và hội thảo kinh thánh vào tháng 10 chúng con đang chuẩn bị. 함께 기도하고 있는 영혼들 모두가 이번 집회를 통해 구원받을 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để những linh hồn mà chúng con đang cầu nguyện có thể đến được hội thảo kinh thánh lần này, lắng nghe lời của Chúa và có thể nhận được sự cứu rỗi. 또 전도하는 과정 중에 지혜롭게 또 담대하게 인도할 수 있도록 지혜를 주시옵소서. Và nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ, Ngài ban cho chúng con sự khôn ngoan để trong quá trình chúng con dẫn dắt họ đến hội thánh có được sự khôn ngoan để có thể dẫn dắt họ. 이 시간 오직 주님께만 부탁을 드립니다. Và thì giờ này đây chúng con chỉ giao phó nên cho mình Cha. 이 모든 말씀 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 예, 성경 찾겠습니다. 로마서 8장입니다. Chúng ta cùng tìm sách kinh thánh sách Roma đoạn 8. 로마서 8장 5절로 9절 말씀 찾겠습니다. Sách Roma đoạn 8 từ câu 5 đến câu 9 á. 찾으셨으면 함께 읽겠습니다. Nếu như đã tìm thấy thì tất cả chúng ta cùng đọc ạ.
Thật 육신을 thế, 좇는 những 자는 ai sống 육신의 theo xác 일을, thịt thì chú 영을 tâm 좇는 vào những 자는 việc 영의 của xác 일을 thịt. Còn 생각하나니 những ai sống theo 육신의 thánh linh 생각은 thì chú tâm 사망이요 vào những việc 영의 của thánh 생각은 linh. Chú 생명과 tâm vào xác thịt 평안이니라. sinh ra sự 육신의 chết. Còn 생각은 chú tâm 하나님과 vào thánh linh sinh 원수가 ra sự sống và 되나니 bình an. 이는 Vì 하나님의 tâm trí 법에 hướng về xác 굴복치 thịt 아니할 thì 뿐 thù nghịch 아니라 với Đức 할 Chúa Trời, 수도 bởi nó 없음이라. không thuận phục luật 육신에 pháp 있는 của Đức Chúa 자들은 Trời. 하나님을 Thực ra 기쁘시게 nó 할 không 수 có khả năng để 없느니라. thuận phục. 만일 너희 Người 속에 nào sống theo 하나님의 xác thịt 영이 thì không 거하시면 thể đẹp lòng với 너희가 Đức Chúa Trời. 육신에 있지 아니하고 영에 있나니 누구든지 그리스도의 영이 없으면 그리스도의 사람이 아니라. 네, 오늘은 생각이라는 주제로 말씀을 상고해 보겠습니다. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng suy nghĩ về chủ đề đó chính là sự suy nghĩ. 네, 생각과 운명이라는 제목으로 말씀을 상고해 보겠습니다. Chúng ta sẽ cùng suy ngẫm với chủ đề đó là suy nghĩ với cả vận mệnh. 네, 우리의 생각과 태도는 우리의 운명을 결정지을 수 있습니다. Và suy nghĩ với thái độ của chúng ta có thể quyết định làm nên được vận mệnh của chúng ta. 사람마다 출생 환경과 이 성장 배경은 각각 다릅니다. Và đối với mỗi người thì hoàn cảnh được sinh ra và bối cảnh được trưởng thành là khác nhau. 부유한 집에서 태어난 사람도 있고 가난한 집에서 태어난 사람도 있습니다. Cũng có những người được sinh ra trong gia đình giàu có, cũng có những người sinh ra trong gia đình nghèo nàn. 재능을 가지고 태어난 사람도 있고요. 좀 재능이 없는 사람들도 있습니다. Và cũng có người sinh ra đem theo tài năng và cũng có người sinh ra mà không có tài năng. 이 출생 환경과 성장 배경은 어떤 우리의 선택과 상관없이 주어져 있습니다. Và cái môi trường được sinh ra với bối cảnh trưởng thành của chúng ta không có liên quan với sự lựa chọn hay là sự tin cậy của chúng ta. 그런데 그 이후의 일들을 보면 우리가 어떤 생각을 했느냐 그리고 어떤 태도를 가졌느냐에 대해 의해서 결과가 달라지는 경우가 많습니다. Thế nhưng có nhiều những trường hợp đó chính là tùy theo việc chúng ta dựa dẫm vào điều gì hay là chúng ta suy ngẫm vào điều gì hay đem theo thái độ hành động như thế nào mà cái đa số những cái việc đó thì được quyết định thông qua cái suy nghĩ của chúng ta. 한번 지나온 삶을 잘 한번 생각해 보십시오. Chúng ta hãy thử suy nghĩ lại cái thời gian đã trôi qua của chúng ta. 내가 어떤 생각을 가지고 어떤 행동을 했고 그래서 어떻게 살아왔느냐. 그러니까 이게 연결이 되어 있습니다. Và cái điều này thì có được liên kết với việc là mình đã suy nghĩ như thế nào, mình đã hành động như thế nào và mình đã làm như thế nào, mình sống như thế nào. 그 출발이 생각입니다. Đó chính là cái suy nghĩ của sự bắt đầu. 네, 한 번은 다 들어보셨을 만한 격언인데요. Và đây chính là cái câu châm ngôn mà có lẽ mọi người đã từng nghe một lần. 생각을 심으면 행동을 거두게 된다. Nếu như gieo suy nghĩ thì sẽ thu lại hành động. 행동을 심으면 습관을 거두게 된다. Và nếu như gieo hành động thì sẽ thu được thói quen. 습관을 심으면 인격을 거두게 된다. Và nếu như gieo thói quen thì sẽ thu lại được nhân cách. 인격을 심으면 운명을 거두게 된다라는 말이 있습니다. Và nếu như gieo nhân cách thì sẽ thu lại vận mệnh của mình. Và đó chính là cái câu châm ngôn. 결국 운명이라는 결과가 생각으로부터 시작된 겁니다. Và đây kết cục cái sự bắt đầu của vận mệnh đó là kết quả được bắt đầu từ suy nghĩ. 그리고 생각은 그 사람의 됨됨이를 나타냅니다. Và cái suy nghĩ này thì được làm thay đổi vận mệnh. 우리가 어떻게 생각하느냐, 무엇을 생각하느냐가 결국 그 사람의 인격입니다. Và suy nghĩ thì sẽ bày tỏ ra bản chất của người đó. Và tùy theo việc suy nghĩ thế nào và suy nghĩ về điều gì thì sẽ bày tỏ được nhân cách của người đó. 여러분은 평소에 어떤 생각을 하고 살아가십니까? Và ngày thường thì các bạn suy nghĩ thế nào và sống á? 네, 아마 인격이라는 모습으로 그 생각들이 드러날 것입니다. Và có lẽ chúng ta đã bày tỏ nhân cách của mình thông qua những suy nghĩ, thái độ của chúng ta. 하나님께서 말씀하셨습니다. Và Đức Trời đã nói á, 네, 대저 그 마음의 생각이 어떠하면 그 위인이 그러하다. và suy nghĩ của tấm lòng đó như thế nào thì nhân cách của người đó sẽ là như vậy. 그러니까 그 마음의 생각이 어떠한지가 결국 그 사람의 어떠함을 나타냅니다. Và đó là tùy theo người đó suy nghĩ thế nào và hành động như thế nào mà đó chính là nhân cách của người đó được bày tỏ ra. 네. 또한 우리가 어떤 생각의 결론을 내렸느냐가 우리의 삶을 결정하게 됩니다. Và tùy theo cái
việc mà chúng ta suy nghĩ và suy ngẫm như thế nào mà có thể làm thay đổi được kết quả của đời sống của chúng ta. 나의 생각의 결론이 내 삶의 결과와 연결되어 있다는 것입니다. Ở đây đó chính là cái suy nghĩ của chúng ta có liên kết với cả kết quả đời sống của chúng ta. 에레미야 6장입니다. Chúng ta mở sách Giê-rê-mi đoạn 6. 에레미야 6장 19절입니다. Sách Giê-rê-mi đoạn 6 câu 19 á. 에레미야 6장 19절 찾으셨으면 우리 베트남 성도분들 함께 읽겠습니다. Nếu như đã tìm thấy thì tất cả các anh chị em Việt Nam chúng ta cùng đọc câu 19 ạ. Hỡi đất hãy nghe, ta sẽ đem tai họa đến trên dân này, tức là hậu quả từ các âm mưu của chúng, vì chúng chẳng chú ý đến lời ta và từ chối luật pháp ta. 여기 생각의 결과라는 표현이 있습니다. Và ở đây có nói về kết quả của suy nghĩ, đó là hậu quả của suy nghĩ. 하나님이 이 백성에게 재앙을 내릴 것이다. Và Đức Chúa Trời đã giáng họa xuống cho dân tộc Israel. 이것이 그들의 생각의 결과다. Và cái điều này đó chính là hậu quả của suy nghĩ của họ. 이스라엘은 하나님 앞에서 불순종하는 생각을 취했습니다. Và trước mặt Đức Chúa Trời thì dân sự Israel đã chọn lựa việc không vâng phục lời của Chúa. 그래서 불순종하게 됐습니다. Vì vậy cho nên họ đã không vâng phục. 이 생각의 결과가 곧 행동의 원인이거든요. Và kết quả, hậu quả của suy nghĩ, kết cục đó chính là nguyên nhân của đời sống. 우리가 여러 가지 생각들이 있지 않습니까? Và chúng ta thì có nhiều những suy nghĩ. 그러면서 결국 어떤 생각을 마지막에 붙잡잖아요. Và sau đó thì chúng ta sẽ nắm bắt vào một cái suy nghĩ cuối cùng nào đó. 그러면 그 생각의 근거에서 무슨 행동을 하게 됩니다. Và chúng ta dựa theo cái nguyên căn là cái suy nghĩ đó và chúng ta làm hành động theo nó. 이스라엘은 불순종하는 생각을 했기 때문에 불순종하는 행위가 나온 겁니다. Vì dân sự Israel đã có suy nghĩ là không muốn vâng phục cho nên kết cục đã có hành động là không vâng phục. 그 불순종하는 행위의 결과로 재앙을 만나게 된 것입니다. Và cái kết quả của hành vi đó chính là tai ương bị Đức Chúa Trời giáng họa. 그러니까 생각의 결과가 행동의 원인이었고 그 행동에 의해서 재앙을 만난 것입니다. Ở đây đó chính là kết quả của suy nghĩ là nguyên nhân của hành động, hành vi, và kết quả của hành vi ở đây đó chính là việc bị giáng họa. 결국 그들이 재앙을 만난 것은 그들의 생각의 결과였습니다. Và cuối cùng thì dân Israel đã gặp phải tai ương đó, thì đó chính là kết quả của suy nghĩ của họ. 우리는 생각합니다. Chúng ta thì suy nghĩ ạ, 그리고 행동합니다. và chúng ta cũng hành động. 그리고 그 생각의 결과를 마주하며 인생을 살고 있습니다. Và chúng ta đang sống, đang thông qua cái hành động và hành vi mà chúng ta đang sống mà nhận cái kết quả của suy nghĩ đó. 생각은 우리의 운명의 결과를 가져다주는 최초의 시작입니다. Và cái việc suy nghĩ bắt đầu đầu tiên quyết định lên vận mệnh của chúng ta. 그래서 우리가 어떤 생각을 하고 있고 무엇을 생각하고 있는지 성경적으로 살펴보는 것이 정말 중요합니다. Vì vậy cho nên việc tùy theo chúng ta suy nghĩ và suy nghĩ về điều gì hay suy nghĩ như thế nào mà quyết định lên vận mệnh đời sống của chúng ta có suy nghĩ theo Kinh Thánh hay không. 자, 그런데 나는 어떤 생각을 하고 살아가고 있을까? Thế thì chúng ta đang sống và suy nghĩ như thế nào? 이게 이제 말로 나타나게 됩니다. Và cái suy nghĩ đó thì sẽ được bày tỏ ra bằng lời nói. 예수님께서 말씀하셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã nói á. 사람의 마음에 가득한 것이 입으로 나온다 하셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã nói rằng nếu như đầy dẫy ở trong tấm lòng thì sẽ được nói ra bằng môi miệng. 그러니까 마음에 있는 것, 항상 생각하는 것이 결국 말로 나오게 돼 있습니다. Đó là những cái suy nghĩ luôn luôn mình suy nghĩ trong tấm lòng thì kết cục sẽ được bày tỏ ra bằng môi miệng. 자, 우리가 모임이 있을 때요. Và chúng ta có những buổi nhóm họp ạ. 네, 이제 말씀이 끝나고 이제 간증을 나누는 시간이 됩니다. Và sau khi mà bài giảng kết thúc thì sẽ đến thời gian chúng ta cùng chia sẻ làm chứng với nhau. 그러면 우리 모두의 시선은 어느 한 분에게 집중이 됩니다. Và tất cả ánh mắt của chúng ta đều tập trung về một người. 봉사회장님이시죠? Đó chính là bác Ma đúng không ạ? 그리고 이제 고개가 숙여집니다. Và chúng ta bắt đầu nhìn sau đầu, cúi đầu xuống. 굉장히 공감하시네요. Có lẽ mọi người cũng rất là cộng cảm với điều này đúng không ạ? 왜 그럴까요? Tại sao lại như vậy ạ? 아마 우리 마음에 그 하나님에 대한 것이 작기 때문에 그러진 않을까요?
Và có lẽ rằng ở trong tấm lòng của chúng ta suy nghĩ về Đức Chúa Trời rất là nhỏ cho nên mới như thế. 우리 마음에 주님을 향한 것이 가득 차 있지 않기 때문에 그러진 않을까요? Có thể là trong tấm lòng của chúng ta không có nhiều cái suy nghĩ về Đức Chúa Trời. 마음에 가득 차면 입으로 나오게 돼 있습니다. Bởi vì nếu như trong tấm lòng đầy suy nghĩ về Đức Chúa Trời thì sẽ được bày tỏ ra bằng môi miệng. 주님에 대한 생각으로 한 주간 주님을 향한 생각으로 마음이 가득했다면 그게 입으로 간증으로 나오게 됩니다. Và nếu như trong một tuần chúng ta sống một đời sống suy nghĩ và hướng về Chúa thì những cái điều đó sẽ đầy dẫy trong tấm lòng và chúng ta sẽ được bày tỏ ra bằng lời nói của chúng ta, bằng môi miệng của chúng ta. 그런데 세상적인 것들로 마음이 가득 차 있다면 성도들 앞에서 말할 건 거의 없습니다. Thế nhưng nếu như trong tấm lòng của chúng ta mà đầy dẫy những điều ở trên thế gian thì chúng ta không thể chia sẻ nhiều với các tín hữu của chúng ta. 이 마음에 가득한 게 입으로 나옵니다. Những điều đầy dẫy trong tấm lòng thì sẽ được bày tỏ bằng môi miệng. 그리고요 생각은 행동으로 나타나게 돼 있습니다. Và suy nghĩ ở đây cũng có thể bày tỏ bằng hành động. 육신의 일을 생각하는 사람은 육신의 일을 행하게 돼 있습니다. Những người suy nghĩ theo hành động, suy nghĩ theo thể xác thì sẽ làm việc của thể xác. 성령의 일을 조차 생각하는 사람은 성령의 일을 하게 돼 있습니다. Còn những người mà theo Thánh Linh thì sẽ suy nghĩ đến Thánh Linh và làm những việc của Thánh Linh. 오늘 본문 말씀 로마서 8장 다시 한번 보겠습니다. Và nội dung chính mà chúng ta học ngày hôm nay đó chính là sách Roma đoạn 8 á. 여기 5절, 6절 보시면 생각과 일이 연결되어 있는 걸 알 수 있습니다. Và ở đây ở trong đoạn 8 từ câu 5 đến câu 6 thì có thể thấy là suy nghĩ được liên quan đến hành động và việc làm, công việc. 육신에 속한 일을 생각하고 있다면 틀림없이 육신에 속한 일을 하게 됩니다. Và nếu như ai theo xác thịt thì chắc chắn sẽ suy nghĩ đến việc của xác thịt và làm những việc của xác thịt. 음란한 생각을 하면 음란한 행동을 하게 돼 있습니다. Nếu như có những suy nghĩ đến gian dâm thì sẽ làm những việc liên quan đến gian dâm. 인생을 즐길 생각을 하면 인생을 어떻게 하면 재밌게 놀고 누릴까 하는 계획을 세우게 됩니다. Và nếu như có suy nghĩ đến sự vui vẻ của cuộc đời thì sẽ làm nên những cái hành động và lên kế hoạch ăn uống chơi bời. 전도를 생각하고 있다면 전도를 합니다. Và nếu như suy nghĩ đến việc truyền giảng thì sẽ đi truyền giảng. 주님을 위해 살겠다라고 생각을 하는 사람은 정말 주님을 위해서 살려고 합니다. Và người mà có suy nghĩ là muốn sống vì Chúa thì sẽ muốn theo Chúa và làm những việc của Chúa. 우리가 생각하는 것이 결국 행동으로 나오기 때문입니다. Bởi vì những cái suy nghĩ của chúng ta kết cục sẽ được bày tỏ bằng hành động. 육신을 좇는 자는 육신의 일을 생각하기 때문에 육체에 속한 일을 합니다. Bởi vì những người sống theo xác thịt thì chú tâm vào những việc thuộc xác thịt và cuối cùng làm những việc của xác thịt. 자, 그러면 여기 로마서 8장에 기록된 육체의 일과 성령을 좇는 일이 과연 무엇일까? 답이 있습니다. Và ở đây rốt cuộc những cái việc của xác thịt và những việc của Thánh Linh ở đây cuối cùng đó là nói về điều gì ạ? Và ở đây có đáp án. 갈라디아서 5장입니다. Sách Galati đoạn 5. 갈라디아서 5장 19절입니다. Sách Galati đoạn 5 câu 19. 19절 보시면 육체의 일은 현저하니라고 이제 나옵니다. Ở câu 19 thì có nói về công việc của xác thịt thật rõ ràng. 네, 여기 보시면 육체의 일이 15가지가 기록되어 있습니다. Và nếu như nhìn vào đây thì những công việc của xác thịt có 15 cái ấy. 그 중에 가장 먼저 언급되는 것은 성적인 죄입니다. Và những cái công việc được nhắc đến đầu tiên đó chính là nói về tội lỗi. 네, 육체의 일은 현저하니 곧 음행과 Công việc của xác thịt thật rõ ràng đó là gian dâm. 하나님이 정하신 법칙을 벗어난 성적 행위가 음행이죠. Và cái việc chúng ta 하나님이 정하신 법칙을 벗어난 그 성적인 행위가 음행입니다. Và cái việc mà chúng ta rời khỏi ra cái luật pháp mà Đức Chúa Trời đã định ra thì đó chính là cái tội lỗi. 짠점.
đó chính là tội gian dâm. 네. 그리고 더러운 것, 두 번째 더러운 것도 성적인 더러운 마음의 상태를 말합니다. Và cái sự ô uế ở đây đó chính là nói về những những việc, những trạng thái của đã ô uế ở trong tấm lòng. 호색, 부적절한 욕정, 음란입니다. Và sự buông tuồng ở đây đó chính là nói về kết quả của dục vọng sai lầm. 제가 각각 다르게 설명했지만 결국 음란한 죄입니다. 성적인 죄입니다. Tôi đã vừa giải thích từng cái một cách khác biệt nhau. Thế nhưng kết cục ở đây đó chính là tội lỗi, tính kết quả của tội lỗi. 뿐만 아닙니다. 20절부터 쭉 보시면 뭐 우상 숭배, 술수, 원수 맺는 것, 분쟁, 시기 쭉 나옵니다. Và nếu như chúng ta nhìn ở câu bên dưới câu 20 thì có nói về thời tượng, phù phép, thù oán, gây gổ, ghen ghét, giận dữ, ích kỷ. 육신을 조차 생각하면 틀림없이 이런 일들을 하면서 삶을 허비하게 돼 있습니다. Nếu như chúng ta suy nghĩ đến những thứ thuộc về thế gian theo thể xác như thế này thì đương nhiên là chúng ta sẽ sống một đời sống uổng phí và làm những việc như thế này. 반면에 성령을 좇는 일은 이 22절 성령의 열매로 표현이 되어 있습니다. Và ngược lại, nếu như chúng ta làm những việc của Thánh Linh thì kết quả sẽ được bày tỏ ở giống câu 22. 네, 성령을 좇는 일, 성령의 인도하심을 따라 신령한 것들을 생각하는 것입니다. Việc của Thánh Linh đó chính là chúng ta suy nghĩ đến những việc của Thánh Linh và làm những việc của Thánh Linh. 예, 그것이 22절에 언급된 사랑, 희락, 화평, 오래 참음, 자비, 양선, 충선, 온유, 절제입니다. Và trái của Thánh Linh thì có được đề cập ở câu 22, có 9 cái, đó là tình yêu thương, vui mừng, bình an, nhịn nhục, nhân từ, hiền lành, trung tín, khiêm nhu, tiết độ. 그리고요, 이 성령의 열매를 다시 한번 생각해 보면 결국 예수님의 인격입니다. Và nếu như chúng ta suy nghĩ lại một lần nữa về cái kết quả của trái của Thánh Linh này thì nó chính là nói về nhân cách của Đức Chúa Giêsu. 성령을 따라 살게 되면 예수님과 같은 인격이 나타나게 됩니다. Nếu như chúng ta sống một đời sống theo Thánh Linh thì chúng ta sẽ bày tỏ nhân cách giống với Đức Chúa Giêsu. 성령을 따라 사는 삶은 예수님처럼 생각하고 예수님처럼 말하고 예수님처럼 행동하는 것입니다. Nếu như chúng ta sống theo Thánh Linh thì chúng ta sẽ nói giống như Đức Chúa Giêsu và có hành động giống với Đức Chúa Giêsu. 그래서 우리가 육체의 생각을 따라가서 육체 일을 할 수도 있고요. Vì vậy cho nên nếu như chúng ta theo thể xác thì chúng ta có thể làm những việc của thể xác. 성령을 조차 생각하고 행동하며 정말 예수님의 삶을 따라가는 삶을 살 수 있습니다. Thế nhưng nếu như chúng ta sống theo Thánh Linh và chúng ta làm theo Thánh Linh thì chúng ta có thể làm và suy nghĩ giống như Đức Chúa Giêsu. 무엇을 생각하느냐 정말 중요합니다. Vì vậy cho nên việc ở đây đó là việc chúng ta suy nghĩ về điều gì là quan trọng. 육신의 일이냐 성령의 일이냐. Suy nghĩ về việc của thể xác hay là việc của Thánh Linh. 성경은 말합니다. 땅의 것을 생각하지 말라. Và trong sách Kinh Thánh có nói rằng đừng có suy nghĩ đến những việc ở trên đất này. 빌립보서 3장 19절입니다. Sách Philip đoạn 3 câu 19. 빌립보서 3장 19절은 한국 성도분들 함께 읽겠습니다. Đoạn 3 câu 19 các anh chị em Hàn Quốc cùng đọc ạ. 저희의 말씀은 멸망이요 저희의 신은 되고 그 영광은 저희의 부러움이 있고 땅의 일을 생각하는 사람. 땅의 일을 생각했기 때문에 그들의 마침은 멸망이었습니다. Vì họ đã suy nghĩ đến những việc ở dưới đất cho nên cuối kết cục họ đã bị hủy diệt. 네, 저희의 신은 배요. 이 배입니다. 신체 부위 저희 배. Và việc mà họ đang thờ phượng đó chính là bụng của họ đây, bụng ở đây đó chính là bụng ở dưới ngực của chúng ta. 배를 위한 삶은 육신을 위한 삶입니다. Việc sống một đời sống vì bụng đó chính là sống về thể xác. 네, 이 땅에서 잘 먹고 잘 사는 것을 추구하는 삶입니다. Đó chính là đời sống mà chỉ mưu cầu những việc sống ở trên đất này được ăn tốt, sống tốt. 땅에 속한 것들을 추구하는 삶입니다. Và chỉ sống mưu cầu những việc thuộc về đất mà thôi. 그 사람이 육신을 좇는 사람입니다. Và những người đó là những người sống theo thể xác. 그래서 땅의 일을 생각하는 사람들이 있고요. 하늘 일을 생각하는 사람들이 있습니다. Vì vậy nên có những người suy nghĩ chạy theo những việc ở trên đất này và cũng có những người chạy theo những việc của ở trên trời. 하늘 일, 위의 것입니다. 위의 것. Những việc ở trên trời đó chính là những thứ thuộc về ở trời. 그리스도인은 위의 것을 생각하며 사는 사람입니다. Những cơ đốc nhân là những người suy nghĩ đến những điều ở trên trời và sống. 골로새서 3장입니다. Chúng ta mở sách Cô-lô-se đoạn 3.
1절, 2절. Câu 1, câu 2 ạ. 함께 읽겠습니다. Đoạn 3 câu 1 câu 2 chúng ta cùng đọc ạ. 그러므로 Vậy nếu anh em đã 너희가 được sống 그리스도와 lại với Đấng 함께 Christ, 다시 hãy tìm kiếm 살리심을 những điều ở 받았으면 trên trời, 위의 nơi 것을 Đấng Christ 찾으라. ngồi bên phải 거기는 Đức Chúa Trời. 그리스도께서 Hãy chú 하나님 tâm vào những 우편에 điều ở trên 앉아 trời, 계시느니라. đừng chú tâm đến 위의 những điều 것을 ở dưới đất. 생각하고 땅의 것을 생각지 말라. 아까 방금 읽었던 말씀은 땅의 일을 생각지 말라라고 하셨는데요. Vừa giờ chúng ta có đọc nói về việc đó là đừng chú tâm đến những điều ở dưới đất. 네, 그래서 위의 것을 생각하라. 이것이 성령에 의해 인도함을 받는 사람들의 생각입니다. Và hãy chú tâm đến những điều ở trên trời. Điều này đó chính là suy nghĩ của những người đã nhận được sự dối, những cơ đốc nhân. 네, 성령을 가지고 있는 그리스도인들이 마땅히 생각해야 될 것들입니다. Đó là những điều mà đối với những cơ đốc nhân cần phải suy nghĩ xứng đáng với những cái điều đó. 그것이 위의 것을 찾는 삶입니다. Đó chính là một đời sống tìm kiếm và hướng đến những điều ở trên trời. 무엇을 생각하느냐 정말 중요합니다. Việc suy nghĩ đến điều gì ở đây là quan trọng. 결국 생각이 행동으로 연결되기 때문입니다. Bởi vì kết cục thì cái kết quả của suy nghĩ sẽ cái suy nghĩ đó sẽ dẫn đến cái kết quả. 그리고요, 우리는 어떻게 생각을 해야 될까? 이것도 중요합니다. Và việc chúng ta phải suy nghĩ như thế nào cũng là quan trọng. 우리 그리스도인들은 평범한 일상 가운데서 하나님을 발견해야 됩니다. Và trong đời sống thường ngày của cơ đốc nhân cũng cần phải tìm kiếm đến Đức Chúa Trời, cũng phải phát hiện ra Đức Chúa Trời ở cùng với mình. 하나님의 임재를 항상 경험해야 됩니다. Phải luôn luôn được trải nghiệm về sự hiện diện của Đức Chúa Trời. 임마누엘의 하나님을 항상 생각하며 살아야 됩니다. Chúng ta cần phải suy nghĩ đến Đức Chúa Trời, Emmanuel là đấng luôn ở cùng với mình. 하나님이 우리와 함께 계시다. Đức Chúa Trời luôn luôn ở cùng với chúng ta. 우리가 겪고 있는 일상의 삶 속에서 하나님을 발견하는 것입니다. Đó chính là việc mà chúng ta phát hiện ra Chúa luôn ở, sự hiện diện của Chúa luôn ở cùng trong mọi việc mà chúng ta gặp phải trong đời sống của chúng ta. 일상의 만남 속에서도 하나님을 생각하는 것이죠. Và những việc mà chúng ta gặp trong đời sống thường ngày của chúng ta cũng phải suy nghĩ đến Chúa. 왜 하나님이 이런 만남을 허락하셨을까? Tại sao Đức Chúa Trời lại cho mình có được cái sự gặp gỡ này? 그리고 내가 있는 위치에서 또 하나님을 생각하는 것입니다. Và mình cũng phải suy nghĩ đến Đức Chúa Trời ở trong vị trí mà mình đang đứng. 왜 하나님이 지금 나를 이 자리에 있게 하셨을까 생각하는 것입니다. Đó chính là việc chúng ta suy nghĩ rằng xem tại sao Đức Chúa Trời lại cho mình được ở vị trí đứng như thế này. 신앙생활은 임마누엘의 하나님을 경험하고 임마누엘의 하나님을 생각하며 사는 삶입니다. Việc thực hiện đời sống đức tin ở đây đó chính là việc suy nghĩ đến Emmanuel, Đức Chúa Trời ở cùng với mình và nghĩ rằng có sự hiện diện của Chúa luôn luôn ở cùng với mình. 너는 범사의 그를 인정하라라고 하셨습니다. Và Chúa có nói rằng hãy công nhận mọi việc của ta. 범사 모든 일. Trong tất cả mọi việc hãy công nhận ta. 네, 범사는 일상의 모든 일입니다. Mà mọi đường lối ở đây đó chính là trong đời sống thường ngày tất cả mọi việc. 그러니까 일상의 모든 일 속에서 지금 하나님이 나와 함께 하신다. 그걸 인정하는 것입니다. Đó chính là việc mà chúng ta công nhận Đức Chúa Trời luôn luôn ở cùng trong mọi việc, trong mọi đường lối, trong đời sống thường ngày của chúng ta. 근데 우리는요. 보통의 일상보다는 특별한 일 속에 나와 함께 하시는 하나님을 생각해낼 때가 많습니다. Thế nhưng có nhiều lúc mà chúng ta lại suy nghĩ đến Đức Chúa Trời thông qua những cái việc đặc biệt mà chúng ta gặp phải, chứ không phải là đời sống thường ngày diễn ra. 교통사고를 당했는데 기적적으로 죽음을 모면했습니다. Và khi mà đã gặp phải tai nạn giao thông nghiêm trọng và thế nhưng mà rất là may đã vượt qua khỏi và không bị thương. 우리는 그때 하나님이 도와주셨다라는 생각을 합니다. Và lúc đó thì chúng ta suy nghĩ rằng Đức Trời đã giúp đỡ và bảo hộ mình. 네. 내가 너무나 어렵고 힘든 상황에서 벗어났을 때 하나님이 도와주셨다라는 생각을 합니다. Và khi mà chúng ta vượt qua được cái hoàn cảnh rất là khó khăn và rất là mệt mỏi, và khi mà vượt qua được như thế thì chúng ta suy nghĩ rằng có Đức Trời giúp đỡ mình. 그런 생각은요 하나님 안 믿는 사람들도 합니다. Và những cái suy nghĩ như thế thì những người chưa tin thì người ta cũng có thể có những cái suy nghĩ đó. 네, 신이 도와주셨어. 누가 절대자가 나를 도와주셨다라는 말로 합니다. Và họ nói rằng là có thần nào đó, có một vị nào đó đã giúp đỡ tôi. 믿음이 있다면 평범한 일상 속에서 하나님을 발견하는 것입니다. Nếu như có đức tin thì trong đời sống thường ngày của chúng ta cũng phải phát hiện ra Đức Trời ở cùng với mình. 범사의 하나님을 인정하는 것이
신앙입니다. Việc chúng ta công nhận Đức Chúa Trời ở trong mọi việc của trong mọi việc, trong mọi đường lối của chúng ta, đó chính là việc thực hiện đời sống đức tin. 그래서 우리에게 주어진 이 평범한 하루가 정말 하나님의 은혜라는 걸 생각해야 됩니다. Vì vậy cho nên chúng ta phải suy nghĩ rằng cái một ngày bình thường này thôi, một ngày mà chúng ta trôi qua thôi, đó cũng chính là ân huệ của Đức Chúa Trời. 내가 이런 평범한 일상을 유지한다는 것이 정말 하나님의 은혜입니다. Việc mà mình đang duy trì được một đời sống diễn ra thường ngày một cách bình thường như thế này, đó cũng chính là ân huệ của Đức Chúa Trời. 매일 해가 일정하게 뜨고 내가 항상 나무가 있고 풀이 있고 꽃을 볼 수 있다는 것, 이거 정말 하나님의 은혜입니다. Và việc mà chúng ta hàng ngày được nhìn thấy mặt trời mỗi ngày, nhìn thấy hoa hay nhìn thấy chim bay trên trời, thì đó cũng chính là cái ân huệ mà Đức Chúa Trời ban cho chúng ta. 정말 그 평범한 일상에서 하나님을 생각해야 되거든요. Thực sự trong cái đời sống thường ngày rất đỗi bình thường thôi, chúng ta cũng phải suy nghĩ đến Đức Chúa Trời. 범사의 하나님을 인정해야 됩니다. Chúng ta phải công nhận Chúa trong mọi việc. 그래서 놀라운 일, 정말 초자연적인 사건을 통해서만 하나님을 인정하는 것이 신앙이 아닙니다. Vậy nếu như chỉ có công nhận Chúa trong những cái việc ngạc nhiên, kinh ngạc, những việc siêu nhiên mà chúng ta gặp phải, thì đó không phải là đời sống đức tin. 일상에서 하나님을 발견하고 하나님을 생각하는 것, 그것이 신앙생활입니다. Mà trong cái đời sống thường ngày của chúng ta thôi, chúng ta suy nghĩ đến Chúa và phát hiện ra Chúa ở cùng với mình, đó chính là việc thực hiện đời sống đức tin. 어떤 사람이 교통사고를 당했습니다. Và có một người nào đó thì đã bị gặp phải tai nạn giao thông. 제가 오토바이를 타고 갔는데 오토바이가 7번 굴렀는데 저는 몸을 하나도 다치지 않았습니다. Tôi thì đã bị gặp phải tai nạn giao thông và xe máy thì đã bị lộn vòng 7 lần. 그때부터 하나님의 은혜에 대해 힘있게 간증하기 시작했습니다. Lộn vòng 7 lần, thế nhưng tôi không có bị thương một chút nào. Và lúc đó cái người này đã làm chứng một cách mạnh mẽ rằng Đức Trời đã giúp đỡ tôi. 그 간증을 듣던 옆에 있던 분이 자기는 더 큰 은혜를 받았다고 했습니다. Và cái người ngồi bên cạnh đã nói rằng tôi còn trải nghiệm một cái việc còn ngạc nhiên hơn, kinh ngạc hơn. 그러니까 그 7번 굴은 분이요. 그럼 8번 굴르셨습니까? 물어봤답니다. Và cái người mà bị tai nạn giao thông, bị lộn vòng 7 lần kia hỏi cái người bên cạnh là thế thì anh bị lộn 8 lần à? 그분이 아니요. 저는 지금까지 사고를 한 번도 안 당했습니다. Và cái người này đã trả lời rằng không phải, cho đến tận bây giờ tôi chưa một lần bị tai nạn giao thông, chưa bị một lần bị lộn vòng như vậy. 그러니까 7번 굴러서 안 다치는 것도 하나님의 은혜지만 지금까지 내가 사고를 한 번도 안 당한 게 더 큰 은혜라는 것입니다. Ở đây đó chính là việc là mặc dù bị lộn vòng 7 lần nhưng không bị thương, đó cũng là ân huệ. Thế nhưng cho đến tận bây giờ vẫn chưa từng bị gặp tai nạn giao thông nào như thế, đó còn là ân huệ lớn lao hơn. 3개월 시한부 인생을 선고받은 사람이 극적으로 병을 낫게 된 것도 은혜입니다. Và một người mà đã được nói rằng sau 3 tháng nữa sẽ chỉ sống được 3 tháng nữa thôi, thế nhưng một điều kỳ tích là đã được khỏi bệnh và đã được sống bình thường, thì đó cũng là ân huệ lớn. 그런데 그러한 일 없이 평범하게 건강하게 하루를 살아가는 것은 더 큰 은혜라는 것입니다. Thế nhưng không phải là cái việc đó mà hàng ngày vẫn được sống được khỏe mạnh và sống một ngày trôi qua được sống khỏe mạnh như thế, thì đó trong đời sống thường ngày như vậy thì đó còn là ân huệ lớn lao hơn. 그래서 우리는 생각을 조금만 바꾸면 정말 우리가 너무나 큰 은혜 가운데 있다는 걸 알게 됩니다. Vì vậy nếu như chúng ta chỉ cần thay đổi cái suy nghĩ của chúng ta một chút thôi, thì chúng ta có thể biết được rằng chúng ta đang sống ở trong đón nhận ân huệ lớn biết bao nhiêu. 그리스도인이 어떻게 생각해야 되는가? 임마누엘의 하나님을 생각해야 됩니다. Nhưng cơ đốc nhân thì cần phải suy nghĩ như thế nào ạ? Đó là cần phải suy nghĩ đến Emmanuel, là Đức Chúa Trời ở cùng với mình. 반대의 경우도 있습니다. Và cũng có trường hợp ngược lại. 함께 하시는 하나님을 생각하지 않습니다. Cũng có trường hợp ngược lại, đó là không suy nghĩ đến Đức Chúa Trời ở cùng với mình. 그래서 범사에 감사하지 못하고 범사에 불평하는 경우입니다. Vì vậy đó nên là có những cái trường hợp đó là bất bình về không suy nghĩ đến Đức Chúa Trời ở cùng, và bất bình về trong mọi sự, bất bình về trong mọi sự. 이스라엘이 그랬습니다. Và dân sự Israel đã như vậy. 이스라엘은 광야 40년을 허송세월 보냈습니다. Và dân sự Israel đã thực hiện đời sống lãng phí năm tháng của mình 40 năm ở hoang mạc. 잘못된 생각, 잘못된 태도 때문에 그 삶을 시간을 허비하게 된 겁니다. Vì những cái suy nghĩ sai lầm và lựa chọn sai lầm, cho nên họ đã trở nên sống một đời sống lãng phí năm tháng của mình 40 năm như vậy.
이스라엘이 광야에서 40년 있었잖아요. Dân sự Israel thì đã sống có một đời sống ở trong hoang mạc 40 năm. 이 애굽에서 탈출해서 가나안까지 거리를 재면 한 500km밖에 안 됩니다. Và nếu như đo cái cự ly từ Ai Cập cho đến vùng đất Canaan thì khoảng 500 km. 이 40년 갈 거리는 아니거든요. Cái cự ly này không phải là mất 500 năm 40 năm để đi đúng không ạ? 우리 베트남 분들이 이 거리 개념이 되게 좋으신 것 같아요. Và các anh chị em Việt Nam của chúng ta có lẽ là đo được cái cự ly con đường này rất là tốt. 왜냐면 제가 이제 고향을 물어보면요. Tại vì bình thường khi mà tôi hỏi là quê ở đâu, 아, 고향이 어딥니다. 하노이에서 몇백 킬로 떨어져 있습니다. 이걸 정확히 말씀하세요. khi mà tôi hỏi là quê ở đâu như thế thì các anh chị em sẽ trả lời là quê tôi ở đây và cách Hà Nội bao nhiêu cây. 예. Trả lời một cách rõ ràng như vậy. 아무튼 애굽에서 가나안 한 500km 정도 되는 길입니다. Và ở đây thì từ Ai Cập cho đến vùng đất Canaan là khoảng 500 km. 쉽게 갈 수 있는 길을 40년 걸려갔습니다. Con đường có thể dễ đi một cách dễ dàng như thế nhưng đã mất 40 năm. 잘못된 생각과 태도 때문입니다. Vì cái suy nghĩ và thái độ sai lầm. 그들은 하나님의 은혜를 경험하면서 불평했습니다. Mặc dù những người đó đã trải nghiệm về năng lực của Đức Trời thế nhưng cuối cùng cũng vẫn bất bình. 은혜에 감사하지 않았고 불평하고 원망했습니다. Họ đã không cảm tạ về ân huệ của Đức Trời mà họ đã bất bình và oán trách. 애굽에 대한 동경이 있었습니다. Và ở Ai Cập họ đã có cái tấm lòng muốn ngưỡng vọng về lại Ai Cập. 네, 그들은 말만 하면 불평과 원망을 쏟아냈습니다. Và những người đó khi mà nói ra thì chỉ có đầy sự bất bình và oán trách. 하나님은 그들의 태도를 고쳐주시기 위해서 40년의 광야 생활을 허락한 것입니다. Vì vậy cho nên Đức Trời để sửa trị lại thái độ của họ cho nên đã cho họ dừng lại ở Ai Cập ở hoang mạc 40 năm. 지금도요, 잘못된 생각과 태도 때문에 광야 생활 속에 머물러 있는 사람들이 있습니다. Và ngay bây giờ thôi cũng có những người mà đã bị dừng lại một đời sống ở hoang mạc giống như ở hoang mạc 40 năm vì những cái kết quả suy nghĩ sai lầm và thái độ sai lầm. 그러니까 내 생각 때문에 광야 같은 삶을 사는 사람도 있고 정말 가나안에서 사는 것 같은 사람들이 있습니다. Cũng thực sự là cũng có những người là vì cái suy nghĩ sai lầm của mình mà sống một đời sống giống như sống trong hoang mạc 40 năm và sống một đời sống giống như nghèo nàn. 생각의 차이입니다. Ở đây đó chính là sự khác biệt về suy nghĩ. 시편 106편입니다. Sách Thi Thiên đoạn 106. 시편 106편 24절로 25절 말씀입니다. Sách Thi Thiên đoạn 106 câu 24 câu 25. 시편 106편 24절로 25절 말씀입니다. Sách Thi Thiên đoạn 106 câu 24 đến câu 25. 저희가 낙토를 멸시하며 그 말씀을 믿지 아니하고 저희 장막에서 원망하며 여호와의 말씀을 청종치 아니하였도다. Tiếp theo tổ phụ chúng con khinh thường miền đất tốt đẹp, không tin lời hứa của Ngài. Họ lầm bầm trong trại quân, không vâng theo tiếng Đức Giê-hô-va. 이스라엘 민족은 낙토를 멸시했습니다. Dân Israel đã khinh thường miền đất tốt đẹp của Đức Chúa Trời. 하나님이 약속하신 그 약속의 땅에 대한 기대가 없었습니다. Họ đã không có sự kỳ vọng chờ đợi vào miền đất mà Đức Trời đã hứa. 그들은 말씀을 믿지 않았습니다. Và họ cũng đã không tin vào lời của Chúa. 원망했습니다. Và họ đã oán trách Đức Chúa Trời. 하나님의 말씀을 청종치 않았습니다. Họ đã không vâng phục lời của Đức Chúa Trời. 네, 그러한 생각 때문에 그들은 광야에서 40년간 있었습니다. Vì cái suy nghĩ và thái độ của họ như vậy cho nên họ đã phải thực hiện đời sống 40 năm ở hoang mạc. 우리가 이와 같은 생각을 가지고 있다면 우리 삶이 정말 광야 같은 삶이 됩니다. Nếu như chúng ta cũng đem theo cái suy nghĩ giống như họ thì chúng ta bây giờ có lẽ cũng đang sống một đời sống giống như ở hoang mạc 40 năm. 광야가 무엇입니까? Hoang mạc ở đây là gì ạ? 힘들고 짜증나는 곳입니다. Là nơi mà rất là vất vả và cảm thấy tức giận. 네, 더 이상 있고 싶지 않은 곳입니다. Là nơi mà chúng ta không muốn ở thêm nữa. 네. 우리의 신앙생활이 혹시 무의미하고 짜증납니까? Liệu rằng trong đời sống đức tin của chúng ta có cảm thấy tức giận và cảm thấy khó chịu không ạ? 네.
더 이상 신앙생활 하고 싶지 않은 마음이 있습니까? Chúng ta có cái tấm lòng là không muốn thêm thực hiện đời sống đức tin thêm nữa không ạ? 그게 광야 같은 삶입니다. Nếu như có suy nghĩ như thế thì đó chính là một đời sống giống như hoang mạc. 정말 지금 광야에 있는 거예요. Và thực sự nếu như có suy nghĩ đó thì bây giờ đang ở trong hoang mạc. 왜냐하면 잘못된 생각 때문에 그런 겁니다. Tại vì có những cái suy nghĩ sai lầm cho nên mới trở nên như vậy. 그 잘못된 생각이 산산이 부서질 때까지 하나님은 그들을 광야에 두셨습니다. Và vì những cái suy nghĩ sai lầm và sống theo cái sai lầm như thế cho nên là Đức Trời đã cho họ sống ở trong hoang mạc. 잘못된 생각과 태도는요, 우리 삶을 건조하게 정말 광야같이 만들어 버립니다. Và nếu như có những cái suy nghĩ và thái độ sai lầm như thế thì thực sự sẽ làm cho đời sống của chúng ta trở nên khô cạn giống như hoang mạc. 그래서 이 이스라엘의 교훈을 삼아서 우리는 생각과 태도를 바꿔야 합니다. Vì vậy chúng ta hãy đón nhận cái bài học thông qua lịch sử của dân sự Israel này và chúng ta hãy thay đổi thái độ và suy nghĩ của chúng ta. 생각과 태도를 바꾸자 성경적인 용어로 회개입니다. Việc hãy thay đổi suy nghĩ với tấm lòng của mình đó chính là nếu như theo dụng ngữ của Kinh Thánh thì đó chính là hối cải. 그래서 먼저 생각을 바꾸고 하나님 앞에서 나의 삶의 태도를 바꿔야 됩니다. Vì vậy trước tiên cần phải thay đổi suy nghĩ của mình, đó chính là thay đổi cái thái độ đời sống của mình trước mặt Đức Trời. Và điều này đó chính là hối cải. 생각이 시작이기 때문에 생각부터 바꿔야 됩니다. Vì bắt đầu từ suy nghĩ cho nên cần phải thay đổi lại từ suy nghĩ đã. 그러니까 하나님이 항상 말씀하시는 게 너희는 생각을 버려라. Đức Trời đã luôn luôn nói đó là các con hãy cẩn thận giữ tấm lòng của mình, thay đổi suy nghĩ của mình. 항상 생각을 버리라라는 말씀 하시거든요. Đức Trời đã nói rằng là hãy luôn luôn bỏ đi suy nghĩ của mình. 생각부터 바꿔야 됩니다. Chúng ta cần phải thay đổi từ suy nghĩ trước. 근데 이제 이 생각과 태도를 바꾸기 위해 필요한 게 있습니다. Và thế nhưng mà để thay đổi được suy nghĩ về thái độ của mình thì cần thiết phải có những điều này. 첫 번째는 생각을 바꿔야겠다는 의지와 열망이 있어야 됩니다. Điều đầu tiên để có thể thay đổi được suy nghĩ về thái độ của mình đó chính là chúng ta cần phải có tấm lòng khát vọng là muốn thay đổi trước đã. 의지와 결심이 있어야 됩니다. Cần phải có cái sự ý chí quyết tâm trước đã. 예수님께서 오래 병들어 있는 사람들에게 물어보셨습니다. Và Đức Chúa Giêsu thì đã hỏi một người đã mắc bệnh lâu rồi. 내가 낫고자 하느냐? Ngươi có muốn khỏi bệnh không? 낫고자 하는 사람에게 예수님의 능력이 부어진 것입니다. Và những người mà muốn được khỏi bệnh thì sẽ thấy được năng lực của Đức Trời. 예수님이 장님에게 물어보셨거든요. Đức Trời đã hỏi một 장님, 눈이 안 보이는 사람이죠. Đức Chúa Giêsu đã hỏi một người bị mù. 네. 내게 무엇을 해주길 원하느냐 예수님이 물어보셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã hỏi người mù rằng ngươi muốn ta làm gì cho ngươi? 그러니까 바디메오가요, 보기를 원합니다. 그랬습니다. Và người mù này đã trả lời rằng con muốn được thấy, muốn được nhìn thấy. 그래서 우리가 마음이 변화되고 생각을 변화시키기 위해선 정말 바꿔야겠다는 열망이 필요합니다. Vì vậy nên để thay đổi được suy nghĩ về thái độ của chúng ta thì chúng ta cần phải có tấm lòng khao khát muốn được thay đổi. 정말 보기를 원하고 낫기를 원해야 됩니다. Chúng ta phải muốn được khỏi bệnh và muốn được nhìn thấy. 그것이 우리의 생각과 태도를 바꾸기 위한 1단계입니다. Đó chính là cái giai đoạn đầu tiên để có thể thay đổi được suy nghĩ về thái độ của chúng ta. 그리고요, 우리는 성경에 기록된 위인들의 생각과 삶의 태도를 본받아야 합니다. Và điều thứ hai để thay đổi được suy nghĩ về thái độ của chúng ta đó chính là chúng ta cần phải noi gương suy nghĩ và những hành động của những bậc vĩ nhân đã được ghi chép ở trong Kinh Thánh. 하나님이 원하시는 우리의 생각과 태도를 성경에 기록된 인물들을 통해서 배우는 겁니다. Đức Trời đã ghi chép trong Kinh Thánh về suy nghĩ về thái độ của những nhân vật về đức tin được ghi trong Kinh Thánh để cho chúng ta noi gương. 하나님이 칭찬하셨던 사람들이 많이 있잖아요, 성경에. Ở trong sách Kinh Thánh thì có rất là nhiều người được Chúa khen ngợi, 네, 그러면 그들의 생각과 태도를 내가 취하는 겁니다. Và chúng ta chỉ cần chọn lựa theo những cái suy nghĩ và hành động của những người này là được. 그러면 동일하게 역사하시는 하나님께 나도 칭찬을 받게 되는 겁니다. Và nếu như thế thì mình cũng có thể đón nhận được sự khen ngợi đồng thời cùng của Đức Chúa Trời. 성경에 수없이 많은 인물들이 기록되어 있습니다. Và trong sách Kinh Thánh thì đã ghi chép rất là nhiều, biết bao nhiêu những nhân vật đó, những tấm gương đó. 왜 이렇게 많은 인물들을 그 인물의 사건들을 남겨두셨을까요? Tại sao Đức Trời lại ghi chép để lại những cái sự kiện về của những người này ạ?
đời sống của những người này 저에게 배우라고 để cho chúng ta học. 배우라고 다 이 기록에 남겨두신 겁니다. Chúa đã ghi chép lại để cho chúng ta học. 다윗은 하나님의 마음에 합한 사람입니다. David là một người có tấm lòng hợp với Đức Chúa Trời. 그러면 다윗의 생애를 읽어보고 다윗의 생각과 다윗의 삶의 태도를 내가 본받는 겁니다. Thế thì nếu như chúng ta đọc về cuộc đời của David thì chúng ta hãy mang theo suy nghĩ sống với David và hãy học tập noi gương David. 네. 그러면 나도 다윗처럼 하나님과 합한 사람이 될 수 있는 겁니다. Thế thì mình cũng có thể trở thành giống như David, cũng có tấm lòng hợp với Đức Chúa Trời. 어떤 사람들은 또 다윗의 죄에만 집중한 사람들이 있죠. Và cũng có những người mà chỉ có cái suy nghĩ chỉ có tập trung vào tội lỗi. 아니 다윗도 간음죄 짓고 살인죄 졌지 않습니까? Cũng có những người mà chỉ tập trung vào tội lỗi của David, và có người nói rằng là David mắc tội lỗi gian dâm và giết người. 만약에 우리가 다윗 같은 절대 권력을 가졌다면 어땠을까요? Và nếu như mà chúng ta cũng mang theo cái quyền lực, cái quyền thế cao giống như David thì chúng ta sẽ như thế nào ạ? 네. 모르긴 몰라도 정말 심했을 겁니다. 정말 다윗과 비교할 수 없는 많은 죄들을 졌을 겁니다. Và nếu như mà chúng ta có cái quyền lực, chức quyền cao giống như David như thế thì có lẽ là chúng ta đã mắc rất là nhiều tội lỗi hơn biết bao nhiêu. 네, 회개하지 않았을 겁니다. Và có lẽ là cũng sẽ không hối cải. 다윗은 하나님이 인정하신 하나님 마음에 합한 사람입니다. David là người công nhận Đức Chúa Trời và có tấm lòng hợp với Đức Chúa Trời. 아브라함이요, 갈대아 우르에 살 때 하나님 음성만 듣고 나왔습니다. Và Abraham khi mà sống ở trong vùng đất Ur Canh-đê thì chỉ có lắng nghe tiếng gọi của Đức Chúa Trời thôi mà đã lắng nghe và đi. 네, 한번 생각해 보십시오. Chúng ta hãy suy nghĩ nhé. 아내, 조카, 내 그 재산을 가지고 이제 나옵니다. 우르에서. Bây giờ đó là đem theo vợ, cháu của mình và cùng tài sản của mình đi ra khỏi vùng đất Ur Canh-đê. 고향을 떠나니까 주변 사람들이 물어봤을 거 아니에요. Và khi mà tại vì tự nhiên rời khỏi quê hương như thế thì những người xung quanh chắc là sẽ hỏi: 아브람 어디 가세요? Abraham, ông đi đâu vậy? 예, 저는 하나님 말씀하신 그 말씀을 듣고 지금 가나안 땅으로 갑니다. Vâng, mà Đức Trời đã kêu gọi tôi và bây giờ tôi lắng nghe theo lời của Đức Trời và đang chuẩn bị đi đến vùng đất Canaan. 하나님이요? 가나안 땅이요? 아무도 이해하지 못했을 겁니다. Và những người xung quanh thì hỏi rằng: Đức Chúa Trời á, vùng đất Canaan á? 그때 Họ đã không hiểu. 우상 숭배가 가득할 때였거든요. Bởi vì thời đó là cái thời đại mà sự thờ phượng thần tượng là đã tràn đầy ở đó. 근데 아브라함은 하나님의 말씀만 믿고 순종해서 거길 나온 겁니다. Ở đây thì Abraham đã chỉ nghe được tiếng của Chúa, vâng phục theo lời của Chúa và đã đi theo. 갈 바를 알지 못했지만 하나님의 부르심에 순종해서 갔습니다. Mặc dù Abraham đã không biết là mình phải đi đâu, thế nhưng đã chỉ cứ nghe vâng phục theo lời kêu gọi của Chúa và đi 이해는 theo. 되지 않았지만 하나님 말씀에 순종한 겁니다. Ở đây mặc dù không hiểu, thế nhưng vẫn cứ vâng phục lời của Chúa. 그러면 그 아브라함의 그 생각과 태도를 우리가 본받는 겁니다. Thế thì cái việc suy nghĩ và hành động của Abraham đó cũng trở thành cái tấm gương cho chúng ta noi theo. 노아는 어떻습니까? Noe thì như thế nào ạ? 100년 이상을 방주를 만들었잖아요. Noe thì đã làm con tàu Noe khoảng hơn 100 năm. 배를 만들면서 사람들에게 심판을 경고했습니다. Và ông đã vừa làm tàu vừa cảnh cáo với cả mọi người về sự phán xét của Chúa. 비가 안 오는 시대에 비로 인한 심판을 경고했습니다. Trong cái thời đại mà chưa từng có mưa như thế mà ông đã cảnh cáo về việc là có sự phán xét về mưa. 만약에 하나님이 지금 여러분 각자에게 방주를 만들라라고 하시면 어떡하시겠습니까? Và ví dụ như nếu như bây giờ Đức Trời nói với các bạn là hãy làm con tàu trong vòng 30 năm. 캄보디아에 가서 한 30년만 방주를 만들어라. Nếu như Đức Trời nói với chúng ta rằng hãy đi đến Campuchia và hãy làm tàu ở đó 30 năm. 100년도 아니고 30년이요. Ở đây không phải là 100 năm mà chỉ 30 năm mà thôi. 말씀에 순종하려고 하니 기쁘신가요? Chúng ta có cảm thấy vui mừng nếu như vâng phục lời của Chúa hay không ạ? 아니면 상상만 했는데 좀 답답하신가요? Hay là bây giờ chỉ cần tưởng tượng thôi đã thấy khó chịu rồi ạ? 네. 우리와 같은 성정을 가지고 있는 노아는 순종했습니다. Và Noe, một người mang theo cái phẩm chất giống như chúng ta, phẩm cách giống như chúng ta thôi, cũng đã làm tàu. 아직 보지 못하는 일에 경고하심을 받아 하나님을 경외함으로 방주를 지었습니다. Ông đã
đã làm tàu vâng theo lời của Đức Chúa Trời và đã làm tàu mặc dù chưa thấy được cái việc đó. 네, 그런 노아의 생각과 그런 삶의 태도를 본받으라고 노아의 그 방주 사건을 기록해 두신 겁니다. Và Đức Chúa Trời đã ghi chép sự kiện về Noe làm tàu như thế để cho chúng ta có thể noi gương và học tập theo. 그래서 우리는 생각을 바꿔야 되고요. Vì vậy cho nên chúng ta cần phải thay đổi suy nghĩ của mình. 성경에 나타난 인물들의 생각과 삶의 태도를 본받는 겁니다. Ở đây đó chính là chúng ta hãy noi theo tấm gương của thái độ hay những cái suy nghĩ của những nhân vật được ghi chép ở trong Kinh Thánh. 그러한 과정이 신앙생활입니다. Và cái quá trình đó đó chính là việc chúng ta thực hiện đời sống tin. 그런 인물들을 닮아가려고 할 때 결국 예수님을 닮아가게 됩니다. Và khi chúng ta thực hiện một đời sống giống với những nhân vật này thì kết cục chúng ta sẽ sống một đời sống giống với Đức Chúa Giêsu. 왜냐하면 성경에 기록된 그 신앙의 위인들은 결국 예수님의 모형이거든요. Bởi vì ở trong sách Kinh Thánh những nhân vật, những vĩ nhân của đức tin này đó chính là hình bóng của Đức Chúa Giêsu. 그래서 우리는 예수님을 닮아가는 모습으로 성장하며 성숙해야 됩니다. Vì vậy nên chúng ta cần phải trưởng thành hơn và sống theo trở nên giống với Đức Chúa Giêsu. 우리 안에서 우리 생각부터 그리스도의 형상을 이루는 겁니다. Ở trong chúng ta, trong suy nghĩ chúng ta, hình tượng của Đức Chúa Giêsu cần phải được hoàn thành. 갈라디아서 4장 19절입니다. Chúng ta mở sách Galati đoạn 4. 갈라디아서 4장 19절 함께 읽겠습니다. Galati đoạn 4 câu 19 chúng ta cùng đọc ạ. 나의 Các con của 자녀들아 ta 너희 ơi, 속에 vì các 그리스도의 con mà ta 형상이 lại phải chịu đau đớn 이루기까지 다시 của sự 너희를 sinh đẻ 위하여 cho đến khi 해산하는 Đấng 수고를 Christ 하노니 hình thành trong các con. 하나님이 원하시는 생각, 하나님이 원하시는 태도 한마디로 하면 그리스도의 형상입니다. Nếu như chỉ nói bằng một lời thôi thì suy nghĩ mà Đức Trời mong muốn, thái độ mà Đức Trời mong muốn đó chính là hình tượng của Đấng Christ Jesus. 근데 여기 말씀을 잘 자세히 보면요. 너희가 그리스도의 형상을 이루기까지가 아니고요. 너희 속입니다. Mà ở đây ở trong này thì không có nói là cho đến khi 너희 속에 좀 안에이라고 있어요. ở đây thì có nói về việc đó là thành hình trong các con. 그러니까 좀이 그 안이 있지 않습니까? 안. Trong ở đây đó chính là ở bên trong đúng không ạ? 그러니까 속부터 정말 속부터 그리스도의 형상이 이루어져야 된다는 말입니다. Ở đây đó là lời nói đó là cần phải hình thành Chúa ở trong từ bên trong mình. 네, 정말 생각과 그런 마음의 태도부터. Bắt đầu từ cái suy nghĩ và cái thái độ của mình ở bên trong của mình. 안에서 형상이 이루어지면 그게 밖으로 나오잖아요. Bởi vì nếu như ở bên trong mà đã được hình thành rồi thì sẽ được bày tỏ ra bên ngoài. 안에 없는데 밖으로 그리스도의 형상이 나오면 뭐 합니까? 외식이잖아요. Nếu như ở bên trong mà không được hình thành Đấng Christ mà bày tỏ ra bên ngoài là có Đấng Christ thì đó chính là chỉ là ngoại cái gì nhỉ? hình thức giả, đạo đức giả. Giống như là cái hình giả. 네, 외식. 네, 그러니까요, 너희 속에, 그러니까 우리 속에서부터 이 그리스도의 형상이 이루어져야 된다는 겁니다. Ở đây đó chính là ở bên trong chúng ta cần phải hình thành hình tượng của Đấng Christ. 즉 우리의 목표, 생각, 마음, 태도부터 바꿔줘야 한다는 말입니다. Ở đây có nghĩa đó chính là từ cái mục tiêu, suy nghĩ, hành động, thái độ của chúng ta cần phải được thay đổi trước tiên. 사도 바울은 그걸 바꿔주려고 해산하는 수고를 한 겁니다. Và sứ đồ Phaolô thì đã để làm thay đổi được những điều đó mà đã vất vả rất là nhiều. 고린도후서 10장 5절입니다. Chúng ta mở sách Cô-rin-tô 2 đoạn 10 ạ. 10장 5절입니다. Sách Cô-rin-tô 2 đoạn 10 câu 5. 찾으셨으면 함께 읽겠습니다. Nếu như đã tìm thấy chúng ta cùng đọc vào câu 5 ạ. 모든 이론을 파하며 하나님 아는 것을 대적하여 높아진 것을 다 파하고 모든 생각을 사로잡아 그리스도에게 복종케 하니. 맞아요? 10장 5절? 네, 고린도후서 10장 5절. 5절. 네. 네. 네, 우리의 잘못된 생각을 바로잡아서 그리스도에게 복종해야 됩니다. Và
Và chúng ta cần phải thay đổi những cái suy nghĩ và thái độ sai lầm của chúng ta và vâng phục theo đấng Christ Jesus. 내가 옳다는 생각, 내가 잘하고 있다는 생각, 내가 항상 맞다는 생각을 버려야 됩니다. Chúng ta cần phải bỏ đi những suy nghĩ rằng mình luôn luôn suy nghĩ là suy nghĩ của mình đúng và hành động của mình là đúng. Chúng ta phải bỏ đi điều đó. 내가 맞다고 생각하는 게 중요한 게 아니고요. 하나님이 맞다고 생각하는 걸 내가 생각하는 게 중요합니다. Không phải là cái việc mình suy nghĩ là đúng là quan trọng, mà việc mà Đức Trời suy nghĩ có xứng đáng với việc suy nghĩ của Chúa là đúng hay không thì mới là quan trọng. 네, 우리는 모든 생각을 사로잡아 그리스도에게 복종해야 됩니다. Chúng ta cần phải nắm bắt lại tất cả những suy nghĩ của chúng ta mà vâng phục theo đấng Christ Jesus. 우리의 생각과 태도를 바꿔야 됩니다. Chúng ta cần phải thay đổi suy nghĩ với thái độ của chúng ta. 근데 이걸 한번 해보려고 하면요, 우리 힘으로는 좀 어렵다는 걸 알게 됩니다. Thế nhưng nếu như chúng ta muốn làm theo cái điều này, muốn thay đổi suy nghĩ và thái độ thì khi mà thử trải nghiệm như thế thì chúng ta cảm thấy một mình thì khó có thể làm được. 하나님의 능력을 구해야 됩니다. Mà chúng ta cần phải cầu xin năng lực của Đức Chúa Trời. 하나님께 기도해야 됩니다. Chúng ta cần phải cầu nguyện với Đức Chúa Trời. 이 생각을 바꿀 수 있도록, 이 생각을 그리스도에게 복종할 수 있도록 기도해야 됩니다. Chúng ta phải cầu nguyện để có thể thay đổi được suy nghĩ này và có thể vâng phục được theo đấng Christ. 주여, 내 속에 정한 마음을 창조해 주시고 내가 주님께 복종할 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, nguyện xin Chúa Ngài hãy làm mới lại cái tấm lòng mà Chúa đã sáng tạo trong con và hãy làm cho con được vâng phục lời của Chúa. 예, 그렇게 도움을 구할 때 정말 하나님의 도움으로 조금씩 바꿔갈 수 있습니다. Nếu như chúng ta cầu xin những điều đó thì dần dần cái suy nghĩ và thái độ của chúng ta dần dần sẽ được thay đổi. 자, 그렇다면 구체적으로 무엇을 어떻게 바꿔야 할까요? Thế thì chúng ta cần phải thay đổi một cách cụ thể như thế nào ạ? 자, 제가 생각을 바꿔야 된다, 마음의 태도를 바꿔야 된다 말씀드렸는데, 그럼 구체적으로 무엇을 바꿔야 될까요? Tôi đã chia sẻ với mọi người đó là chúng ta cần phải thay đổi suy nghĩ về thái độ của chúng ta. Thế nhưng cần phải thay đổi một cách cụ thể như thế nào ạ? 예수님처럼 바꾸는 겁니다. Chúng ta cần phải thay đổi trở nên giống như Đức Chúa Giêsu. 내 본성을 버리고 그리스도처럼 살아가는 겁니다. Chúng ta bỏ đi cái bản tính của chúng ta, bản năng của chúng ta mà sống theo đấng Christ Giêsu. 이것을 쉽게 하나님이 주신 것이 옷을 벗고 입는 것으로 설명해 주셨습니다. Và Đức Chúa Trời thì đã giải thích cho chúng ta một cách dễ hiểu về việc đó chính là giống như việc mà chúng ta cởi cái áo ra và thay một cái khác vào. 네, 그러니까 나의 잘못된 생각은 벗어버려야 되고요. Đó là chúng ta phải vứt bỏ đi những cái suy nghĩ sai lầm của chúng ta. 하나님의 것, 그리스도의 옷을 입어야 합니다. Chúng ta cần phải mặc cái áo của Đức Chúa Trời là áo chính là đấng Christ. 성경에 보면 항상 입으라 벗으라라는 표현이 나오거든요. Ở trong sách Kinh Thánh thì thường mà xuất hiện nhiều những cái biểu hiện đó là hãy thay và mặc. 생각과 태도를 바꾸는 겁니다. Đó chính là thay đổi suy nghĩ và thái độ. 네. 이 옷을 어떤 옷을 입느냐 행동이 달라지잖아요, 우리가. Và ở đây phải mặc cái áo như thế nào ạ? Ở đây nói về cái hành động của chúng ta là khác nhau. 정장을 입을 때와 반바지를 입을 때 행동이 다릅니다. Khi mà mặc những cái bộ trang phục chỉnh đốn, chỉnh tề thì chúng ta sẽ có hành động khác, và khi mà chúng ta mặc những quần áo ngắn thì sẽ có những cái hành động khác. 네. 어떤 옷에 따라 행동이 달라지거든요. Tùy theo việc chúng ta mặc cái áo nào mà hành động sẽ khác nhau. 그래서 우리는 그리스도로 옷을 입고 그리스도처럼 생각하고 그리스도처럼 행동해야 됩니다. Vì vậy nên chúng ta cần phải mặc lấy áo của đấng Christ và cần phải có suy nghĩ và hành động theo giống như đấng Christ. 자, 골로새서 3장 찾겠습니다. Chúng ta mở sách Cô-lô-xe 8절로 9절입니다. Sách Cô-lô-xe đoạn 3 từ câu 8 đến câu 9. 골로새서 3장 8절로 9절입니다. Sách Cô-lô-xe đoạn 3 từ câu 8 đến câu 9 á. 함께 읽겠습니다. Từ câu 8 đến câu 9 chúng ta cùng đọc ạ. 이제는 Nhưng bây giờ 너희가 từ 이 bỏ 모든 tất cả 것을 các điều 벗어버리라. ấy, tức là 곧 thịnh nộ, 분과 buồn giận, 악의와 độc ác, 회방과 phạt 너희 thượng 입에 và nói những lời 부끄러운 tục tiếu 말이라. từ miệng anh em. 너희가 Trời nói 서로 dối nhau vì 거짓말을 đã lược bỏ 말라. người cũ 옛 cùng các 사람과 công 그 việc của 행위를 nó. 벗어버리고. 네, 감사합니다. 뒤에 보시면 새 사람을 입었으니라고까지 나왔습니다. Và ở đằng sau thì sẽ có nói về là mặc lấy người mới. 그리고 12절 한번 보시겠습니까? Và chúng ta cùng nhìn câu 10
12절이요. Câu 12 ạ. 네. 그리고 그러므로 너희는 하나님의 택하신 거룩하고 사랑하신 자처럼 긍휼과 자비와 겸손과 온유와 오래 참음으로 옷 입고라고 나와 있습니다. Ở câu 12 thì có nói rằng anh em là những người được tuyển chọn của Đức Chúa Trời, là người thánh và rất yêu dấu. Vậy hãy mặc lấy lòng thương xót, nhân từ, khiêm nhường, mềm mại, nhịn nhục. 예, 생각과 태도를 바꿔야 한다는 것을 옷을 벗고 입는 것으로 설명해 주셨습니다. Và ở đây thì có giải thích về việc thay đổi suy nghĩ với thái độ của chúng ta, với cái ẩn dụ đó là thay đổi áo và mặc lấy áo mới. 네, 우리가 벗어야 될 첫 번째 옷은 비방의 옷입니다. Cái áo mà chúng ta cần phải cởi bỏ trước tiên đó chính là áo của sự phỉ báng. 네, 비방하는 마음, 그 비방의 옷을 벗어버리고 사랑의 옷을 입어야 합니다. Chúng ta phải bỏ đi cái áo của sự phỉ báng, bỏ đi những suy nghĩ của sự phỉ báng mà mặc lấy áo của sự 비난? 비방? 비방아? phê phê bình. 아, 네. Bùm 입어야. 아, 사랑의 옷을 입어야 합니다. Chúng ta phải bỏ đi cái áo của sự mà phàn nàn, phê bình, phỉ báng như thế mà mặc lấy áo của tình yêu thương. 비방하고 판단하고 비난하는 것은 우리의 본성입니다. Và cái bản năng của chúng ta đó chính là phê bình, phàn nàn và phỉ báng. 그 본성의 옷을 벗어버리고 사랑의 옷을 입어야 합니다. Chúng ta cần phải bỏ đi cái áo của bản năng chúng ta và mặc lấy áo của tình yêu thương. 하나님은 우리를 있는 그대로 받아주셨습니다. Đức Chúa Trời thì đã đón nhận chúng ta với y như cái hình ảnh mà chúng ta đang có. 우리를 고쳐서 받아주신 게 아닙니다. Không phải là Chúa sửa đổi cho chúng ta mới đón nhận mình, 있는 모습 그대로 불러주셨습니다. mà Chúa đã gọi chúng ta với nguyên cái hình ảnh của chúng ta thời đó. 하나님이 우리를 고쳐서 불러주셨다면 지금도 아마 저는 구원 못 받았을 겁니다. Nếu như Đức Chúa Trời sửa đổi cho tôi và rồi mới đón nhận tôi thì có lẽ đến bây giờ tôi cũng chưa được Chúa đón nhận. 부족하고 연약한 내가 나를 봐도 정말 고쳐야 될 게 많거든요. Bởi vì cái bản thân mình là người thiếu sót biết bao nhiêu, cần phải sửa đổi biết bao nhiêu, có bao nhiêu điều cần phải sửa đổi. 하나님이 보실 때 얼마나 부족했을까요? Khi mà Đức Chúa Trời nhìn vào thì thiếu sót biết bao nhiêu. 아버지를 떠난 탕자가 그 잃었던 돈을 다시 다 벌어서 아버지 찾아간다 그러면 평생 못 찾아갔을 겁니다. Nếu như một người con hư đốn mà rời khỏi bố rồi kiếm tiền rồi muốn quay trở về, thì nếu như mà như vậy thì nếu mà đi kiếm tiền để quay trở về như thế thì có lẽ là cho đến tận bây giờ cũng đã không thể quay về nhà được. 근데 아버지는 있는 모습 그대로 다 잃은 그 모습 그대로 받아주셨습니다. Thế nhưng người cha thì luôn luôn đón nhận con, dù con vẫn ở cái hình ảnh và cái hình ảnh như thế thì cha vẫn đón nhận cho con. 사랑은 모든 허물을 가리우느니라라는 말씀이 있습니다. Và ở trong sách Kinh Thánh thì có nói rằng tình yêu thương khỏa lấp mọi tội tình. 그 말씀처럼 하나님께서는 우리의 허물을 다 덮어주셨습니다. Và cũng giống như lời nói đó thì Đức Chúa Trời đã khỏa lấp mọi tội lỗi của chúng ta. 우리도요, 타인에 대해서 이렇게 생각하는 것이 마땅합니다. Và việc mà chúng ta cũng 다른 사람에 대해서 그렇게 생각하는 것이 맞습니다. Và việc mà chúng ta cũng suy nghĩ cho những người khác như thế thì đấy cũng là điều đúng đắn. 네. 상대방의 실수를 봤습니다. Chúng ta đã nhìn thấy cái sự sai lầm của đối phương. 상대방의 허물을 봤습니다. Chúng ta đã thấy sự sai phạm của đối phương. 그것을 더 주목해서 보십니까? 시선을 피하십니까? Chúng ta sẽ đứng để ngắm nhìn họ hay là chúng ta sẽ tránh để nhìn ạ? 시선을 피하는 게 그리스도인의 마음이거든요. Cái tấm lòng của Cơ Đốc nhân đó chính là tránh cái nhìn đó. 노아가 술에 취해서 벗고 누웠잖아요. Noe khi mà uống rượu nho thì đã cởi hết quần áo. 함이란 아들은 아버지의 수치를 보고 그것들을 형들에게 얘기했습니다. Và một người con của Noe đó chính là Cham đã nhìn thấy hình ảnh của cha như thế và thấy cái sự xấu hổ của cha như thế và đi nói với các anh của mình. 다른 아들들은 뒷걸음질 쳐서 아버지의 그 하체를 덮어주고 다시 나왔습니다. Thế nhưng những người con khác, những người con trai khác của Noe thì đã đi lùi bước, sau đó thì che cho cha mình. 인류 최초의 뒷걸음질이 여기서 나온 것 같습니다. Và có lẽ là cái việc nói về cái bước đi lùi bước đầu tiên của thế gian này có nghĩa là bắt đầu được trong cái việc này. 뒷걸음질의 유래가 허물을 덮어주는 것에서 나왔습니다. Và cái việc mà che lấp cái sự xấu hổ đó là được bắt đầu từ cái việc lùi bước như vậy. 그래서 그 두 아들은
하나님의 축복을 받거든요. Và vì vậy cho nên là hai người con kia của Noe đã đón nhận được sự chúc phước. 우리도요, 상대방의 허물이 보인다면 그것을 덮어주고 감싸주고 기도해 주는 것이 필요합니다. Vì vậy nếu như chúng ta thấy được cái sự sai lầm, cái vi phạm của đối phương thì chúng ta cần phải khỏa lấp cho họ và cần phải cầu nguyện cho họ. 그리고요, 불평과 원망의 옷을 벗어야 됩니다. Và chúng ta cũng cần phải bỏ đi cái áo của sự bất bình và oán trách, 그리고 감사의 옷을 입어야 합니다. mà phải mặc lại lấy áo của sự cảm tạ. 하나님에 대한 감사의 옷을 입어야 됩니다. Chúng ta cần phải mặc lấy áo của sự cảm tạ. 이스라엘 áo của Đức 40년 Trời. 광야 생활했습니다. Dân sự Israel đã sống một đời sống 40 năm ở hoang 원망과 mạc. 불평했기 때문이라고 말씀드렸습니다. Và tôi đã chia sẻ mọi người đó là họ đã chỉ có oán trách và trách mắng. 그들은 Đức Trời. 마땅히 하나님께 감사해야만 했습니다. 그들은 하나님께 감사해야만 했습니다. Đáng nhẽ họ chỉ phải cảm tạ Đức Trời mà thôi. 감사할 일이 훨씬 많았거든요. Bởi vì những cái điều họ cần phải cảm tạ rất là nhiều. 근데 불행하게 그들은 불평과 원망의 옷을 입었습니다. Thế nhưng điều đáng bất hạnh ở đây đó chính là họ lại mặc lấy cái áo của sự bất bình và oán trách. 근데 그 불평과 원망을 하나님이 들으셔요. Và cái sự oán trách và bất bình đó Đức Trời đã lắng nghe thấy. 우리가 불평과 원망하는 것은 하나님 대면에서 하는 겁니다. Việc mà chúng ta bất bình và oán trách như thế có nghĩa là chúng ta đang làm trước mặt trước sự hiện diện của Đức Trời, trước mặt Đức 민수기 Trời. 11장 1절입니다. Sách Dân Số Ký đoạn 민수기 11장 1절입니다. đoạn 11. Sách Dân Số Ký đoạn 11 câu 1. 찾으셨으면 함께 읽겠습니다. Nếu như đã tìm thấy chúng ta cùng đọc ạ câu 1 ạ. 백성이 Bây giờ 여호와의 dân chúng phàn 들으시기에 nàn và 악한 điều 말로 đó khiến Đức 원망하며 Giê-hô-va không hài lòng. 여호와께서 Đức 들으시고 Giê-hô-va nghe và 진노하사 cơn thịnh nộ Ngài 여호와의 nổi lên. 불로 Lửa 그들 của 중에 Đức Giê-hô-va 퍼서 bùng cháy trong dân 진끝을 사르게 chúng và tiêu hủy 하시매 phần đầu của trại quân. 하나님은 들으십니다. Đức Trời lắng nghe. 불평하고 원망하는 말을 정말 들으십니다. Thực sự Chúa sẽ nghe thấy việc oán trách và bất bình. 그리고 14장 2절 Và đoạn 14 câu 2 ạ. 찾으셨으면 함께 읽겠습니다. Nếu như đã tìm thấy chúng ta cùng đọc ạ. Tất cả 이스라엘 dân 자손이 Israel 다 phàn nàn với 모세와 Môi-se 아론을 và 원망하며 Aaron. Cả 그 hội 회중이 chúng nói 그들에게 với hai 이르되 ông, 우리가 phải chi 애굽 chúng tôi 땅에서 chết trong đất 죽었거나 Ai Cập, 이 hay chết 광야에서 trong hoang mạc này 죽었다면 cho 좋았을 것을. rồi. 네, 이렇게 원망한 사람들 진짜 광야에서 다 죽었습니다. Và thực sự những cái người đã oán trách như thế này thì họ đã chết ở hoang mạc. 여호수아 갈렙 빼고는 정말 다 죽었습니다. Và 여호수아와 갈렙 빼고는 trừ Giô-suê và Caleb thì tất cả đều đã chết ở hoang mạc. 왜냐하면 하나님 앞에서 원망과 불평을 했기 때문에. Tại vì trước mặt Đức Trời họ đã oán trách và bất bình. 보면요, 진짜 감사할 일들이 더 많았거든요. 이스라엘은. Dân Israel nhìn vào đây thì những cái việc mà họ phải cảm tạ rất là nhiều. 400년 노예 생활에서 벗어났잖아요. Họ đã được thoát khỏi cái đời sống nô lệ 400 năm. 바로 왕의 압제에서 벗어나 하나님의 인도하심을 받는 백성이 되었습니다. Họ đã trở thành một dân tộc thoát khỏi cái đời sống nô lệ ở khỏi Ai Cập từ vua Pharaoh và được trở thành một dân tộc được Đức Trời dẫn dắt. 광야라는 열악한 환경 속에 있었습니다. Và trong cái hoang mạc đó thì có rất là nhiều những cái việc khó khăn khác nhau. 근데 그 광야 속에서 이스라엘만 경험할 수 있는 특별한 은혜들이 얼마나 많았는데요. Và ở trong cái hoang mạc đó, những cái việc mà chỉ có dân sự Israel mới được trải nghiệm những cái việc đặc biệt đó nhiều biết bao nhiêu. 하나님이 만나를 주셨습니다. Đức Trời đã ban cho manna. 만나는 이스라엘 민족만 먹어본 음식입니다. 하늘 양식. Manna là loại bánh từ trên trời xuống mà chỉ có dân Israel mới đã từng được ăn. 뜨거운 광야에 살았지만 하나님께서 구름 기둥으로 보호해 주셨습니다. Trong cái hoang mạc nóng như lửa như thế mà Đức Trời đã ban cho những trụ mây. 물이 없는 상황이지만 반석을 터뜨리셔서 물을 주셨습니다. Trong cái hoàn cảnh là không có nước như thế nhưng Chúa đã đập vỡ đá ra để cho họ có nước để uống. 불평할 만한 상황이었지만 감사할 일이 훨씬 많았습니다. So
so với những việc mà phải bất bình và oán trách thì cái việc cảm tạ, cảm ơn là nhiều biết bao nhiêu. 진짜 생각을 바꿔서요. 감사하려고 마음만 먹었다면 정말 감사할 게 많았습니다. Nếu như chúng ta thực sự thay đổi suy nghĩ của mình và suy nghĩ rằng muốn cảm tạ như thế thì những cái việc cảm tạ là nhiều biết bao nhiêu. 근데 이스라엘 백성들은 불평하는 데 생각을 허비했습니다. Thế nhưng những người dân Israel người ta lại chọn lựa lại hữu dụng những cái điều mà họ oán trách và bất bình. 예, 우리가 진짜로 마음 먹고 불평하려고 하면 불평할 것들 정말 많습니다. Nếu như trong tấm lòng của chúng ta mà có những suy nghĩ bất bình và oán trách thì thực sự sẽ có rất là nhiều điều mà chúng ta sẽ bất bình. 불평, 불만의 눈으로 보면 모든 게 불평, 불만거리입니다. Nếu như nhìn bằng mắt, nhìn bằng sự mà bất bình, oán trách bằng mắt như thế thì sẽ thấy tất cả mọi thứ đều cảm thấy bất bình. 근데 우리가 감사의 눈으로 보면요, 전부 다 감사할 거리입니다. Thế nhưng nếu như chúng ta nhìn bằng ánh mắt cảm ơn thì tất cả những cái điều đó có rất là nhiều điều chúng ta sẽ cảm ơn được. 한번요, 우리의 삶의 그 구석구석을 한번 살펴보셔요. Chúng ta hãy thử nhìn lại từng góc một trong đời sống của chúng ta. 진짜 감사할 것들의 투성입니다. Và thực sự là những cái điều cảm tạ rất là nhiều. 심지어 불행 앞에서도 우리는 감사의 제목을 찾을 수 있습니다. Và trên thực tế nếu như có trong cái hoàn cảnh bất hạnh thì chúng ta cũng có thể tìm được cái sự cảm tạ. 실제 있었던 일인데요. 실제로 있었던 일입니다. Đây là việc mà đã từng xảy ra trên thực tế. 어떤 성경을 연구하는 그리스도인이 강도를 만났답니다. Và có một cơ đốc nhân biết về Kinh Thánh thì lúc đó thì đã gặp một tên cướp. 네, 이거 진짜 유명한 얘기거든요. Và cái việc này là việc rất là nổi tiếng. 자, 근데 이 사람이 강도를 만난 후에 4가지를 감사했다고 합니다. Và cái người này sau khi mà gặp tên cướp đó thì đã cảm tạ 4 điều. 이번에 강도를 당해보니까 평생 처음 당했거든요. Và lần này khi mà gặp tên cướp đấy thì đây chính là lần đầu tiên trong cuộc đời gặp phải cướp. 그러니까 지금까지 강도를 안 만나게 해주신 거에 대해 감사를 했습니다. Và người này đã cảm tạ đủ trời về việc đó là đã gìn giữ mình cho đến tận bây giờ không gặp phải tên cướp nào. 그리고 돈을 뺏기긴 했는데 몸은 안 다쳐서 감사했습니다. Và mặc dù đã bị cướp mất tiền thế nhưng cơ thể không bị thương cho nên cũng đã cảm tạ về điều đó. 그리고 돈을 빼앗기긴 했는데 회복하지 못할 그런 큰 금액은 아니어서 또 감사했답니다. Và mặc dù cái số tiền đã bị cướp mất đi không phải là cái số tiền khó có thể kiếm lại được cho nên là cũng đã cảm tạ về điều đó. 그리고 Không phải số 마지막 tiền lớn. 감사는 자기가 강도가 아니라 강도 만난 사람이라는 거에 감사했다고 합니다. Và cuối cùng thì người này cũng đã cảm tạ vì thật may mình không phải là một tên cướp mà mình chỉ là người gặp phải cướp mà thôi. 그래서 불평과 원망의 옷은 빨리 벗으면 벗을수록 좋습니다. Vì vậy cho nên là nếu như chúng ta nhanh chóng càng cởi bỏ được cái áo của sự bất bình bao nhiêu thì càng tốt bấy nhiêu. 자, 그리고요, 우리는 열등감이라는 옷을 벗어버리고 자부심이라는 옷을 입고 세상을 살아야 합니다. 열등감이라는 옷을 벗어버리고 Chúng ta thì cần phải bỏ đi cái áo của lòng tự ti mặc cảm mà mặc lấy áo của sự tự hào. 이 세상을 바라볼 때 이 열등감이라는 생각과 태도를 벗어야 됩니다. Và khi mà chúng ta sống ở trên thế gian này thì chúng ta cần phải cởi bỏ đi cái áo của lòng tự ti mặc cảm mà mặc lấy áo của lòng tự hào. 나는 하나님의 아들이며 하나님의 사랑을 독차지하고 있는 대상이다 라는 자부심의 옷을 입어야 됩니다. Chúng ta cần phải mặc lấy áo của lòng tự hào, tự tin rằng mình là con của Đức Trời và mình là con cái của Đức Trời. 하나님 보시기에 내가 그런 사람이 되었습니다. Và khi mà Đức Chúa Trời nhìn vào thì mình cần phải trở thành cái người như vậy. 이사야 49장 5절입니다. Sách Ê-sai đoạn 49 câu 5. 이사야 49장 5절입니다. 함께 읽겠습니다. Đoạn 49 câu 5 chúng ta cùng đọc ạ. 나는 Bây giờ 여호와 Đức Giê-hô-va 보시기에 đấng đã 존귀한 lập 자라 tôi làm đệ tử 나의 Ngài 하나님이 từ 나의 trong bụng 힘이 mẹ 되셨도다. để tôi dẫn 다시 Gia-cốp trở 야곱을 về cùng Ngài và tập hợp Israel 예, cho Ngài. 됐습니다. Vì tôi được tôn trọng dưới mắt Đức Giê-hô-va 예, 됐습니다. và Đức Chúa Trời tôi sức mạnh. 네. Tôi. 예, 감사합니다. 감사합니다. 나는 여호와의 보시기에 존귀한 자라. Vì tôi được tôn trọng dưới mắt Đức Giê-hô-va. 관점을 정확히 가져야 됩니다. Cái quan điểm ở đây cần phải một cách chính xác. 세상 보기에 나는 아무것도 아닙니다. Trên thế gian thì mình không là gì cả.
내가 나를 봐도 나는 아무것도 아닙니다. Ngay cả chính bản thân mình nhìn vào mình thôi mình cũng không là gì cả. 다른 사람에 비해서 나를 봐도 내가 정말 아무것도 아닙니다. Và khi mà so sánh mình với người khác thì mình thực sự không là gì cả. 특별한 게 없거든요. Bởi vì mình không có điều gì đặc biệt. 근데 나는 여호와 보시기에, 하나님 보시기에 나는 존귀한 사람입니다. Thế nhưng khi mà Đức Trời nhìn vào dưới mắt của Đức Giê-hô-va thì mình là người được tôn trọng, quý trọng. 그리스도께서 나를 위해 죽으셨고 복음을 증거하심으로 그것을 나타내셨습니다. Và thông qua sự chết của Đấng Christ Jesus mà Chúa đã cho chúng ta trở thành con cái của Đức Chúa Trời. 그래서 나는 내가 가진 열등감을 벗어버리고 자부심, 자긍심으로 세상을 살 수 있습니다. Vì vậy cho nên là mình có thể mặc lấy áo của sự tự tin và sống ở trên thế gian này và cởi bỏ đi những cái áo của sự tự tin mặc cảm đó. 부자 앞에서도 떳떳할 수 있습니다. Trước mặt người giàu chúng ta cũng thể có đứng một cách nghiêm trang được. 아무것도 가지지 않은 것 같으나 우린 모든 걸 가진 사람이거든요. Mặc dù nhìn vào thì chúng ta là người không mang theo một cái điều gì cả, không có một điều gì cả. Thế nhưng chúng ta đang là người mang theo được tất cả mọi thứ. 권력이 아무리 높은 사람 앞에서도 자부심을 가질 수 있습니다. Trước mặt một người có quyền thế cao chúng ta cũng có thể tự tin đứng trước mặt họ. 그들의 권력은 잠깐이고 하나님의 권세라는 권세는 영원하기 때문입니다. Bởi vì quyền lực của họ chỉ là tạm thời mà thôi. Còn quyền lực mà chúng ta có được trước mặt Đức Trời là đời đời. 스스로가 처량하게 생각하고 스스로가 안타깝게 생각하는 그런 열등감은 빨리 벗어야 됩니다. Nếu như có những cái việc mà chúng ta cảm thấy tự ti, cảm thấy mặc cảm như thế thì chúng ta cần phải nhanh chóng cởi bỏ, vứt bỏ nó đi. 그리스도인의 삶이 처량한 삶이 절대 아닙니다. Và đời sống của Cơ Đốc nhân tuyệt đối không phải là cái sự tự ti như vậy. 그리스도인의 삶이 근근히 힘들게 버티는 그런 삶이 아닙니다. Đời sống của Cơ Đốc nhân không phải là một đời sống cảm thấy khó khăn, vất vả và cảm thấy mệt mỏi như vậy. 네. 정말로요, 이 그리스도인 이 신앙생활은 특권입니다. Và cái việc thực hiện đời sống đức tin như thế này đó chính là đặc quyền của những Cơ Đốc nhân. 또 그리고 우리는 탐심, 탐욕이라는 옷을 벗어버려야 합니다. Và chúng ta cũng cần phải bỏ đi cái áo của sự tham lam, tham vọng. 네. 그리고 만족과 지족이라는 옷을 입어야 합니다. Mà chúng ta cần phải mặc lấy áo của sự thỏa mãn và thỏa lòng. 하나님께서는 먹을 것과 입을 것이 있은 줄 족한 줄 알라라고 말씀하셨습니다. Đức Chúa Trời đã nói rằng là nếu như có thứ ăn, thứ mặc thì cần phải thỏa lòng. 부하려고 하는 자들은 시험과 올무에 빠진다고 하셨습니다. 네, 디모데전서 6장입니다. Chúng ta mở sách Timôthê nhất đoạn 6. 네, 디모데전서 6장입니다. Timôthê nhất đoạn 6. 8절로 9절. Đoạn 6 câu 8 câu 9. 찾으셨으면 함께 읽겠습니다. Nếu như đã tìm thấy chúng ta cùng đọc ạ. 우리가 먹을 có cơm ăn, 것과 áo mặc 입을 thì 것이 phải thỏa lòng. 있은즉 족한 Và những 줄로 ai 알 ham giàu có thì rơi 것이니라. vào sự 부하려 하는 cám dỗ, 자들은 gặp 시험과 bẫy, sa 올무와 vào những 여러 ham 가지 muốn dại dột 어리석고 và nguy hại 해로운 là 종욕에 những điều nhận 떨어지나니 chìm con người 곧 trong sự 사람으로 diệt và hư 침륜과 mất. 멸망에 빠지게 하는 것이라. 네, 돈이요? 사람으로 침륜과 멸망에 빠지게 한다고 하셨습니다. Ở đây tiền bạc ạ, sự giàu có, nếu như ai ham giàu có thì sẽ bị rơi vào sự cám dỗ. 가론 유다가 그랬거든요. Judas Iscariot đã như vậy. 가론 유다가 이제 마귀가 가론 유다에게 예수님을 팔려는 생각을 넣었습니다. Ma quỷ thì đã gieo vào trong suy nghĩ của Judas Iscariot vào suy nghĩ là muốn bán Chúa. 예수님을 죽이려는 생각이 아니고 예수님을 팔려는 생각입니다. Không phải là suy nghĩ muốn giết Chúa mà là suy nghĩ muốn bán Chúa. 네, 어떤 금전적인 이득을 취하려고 했죠. Và ở đây có nghĩa là họ đang muốn tìm kiếm cái lợi ích gì đó. 그 생각을 끝까지 붙잡았습니다. Và Judas Iscariot đã cứ nắm theo cái suy nghĩ đó cho đến cùng. 그리고 예수님을 은 30에 팔았습니다. Và ông đã bán Đức Chúa Giêsu với 30 đồng bạc. 근데요, 그 30, 은 30도 결국 자기 돈이 되지 못했습니다. Thế nhưng cái 30 đồng bạc đó kết cục cũng không trở thành của 혼자 Judas. 자책하고 침륜에 빠지다가 결국 말씀대로 멸망하고 말았습니다. Mà kết cục thì ông đã chưa kịp tiêu
nhiêu số tiền đó mà đã bị hủy diệt, đã bị tiêu diệt, đã tự sát mà chết. 우리가 가끔 착각하는 생각들이 있습니다. Thỉnh thoảng thì chúng ta cũng có những cái suy nghĩ hiểu lầm, sai lầm. 아, 그래도 먹고 살아야 신앙생활하지. Phải ăn, phải sống, phải ăn thì mới có thể thực hiện đời sống đức tin. 아, 그럼 기본적인 것들이 주어져야 어떻게 신앙생활도 열심히 하고 전도도 하지 하는 생각이 있거든요. Có những suy nghĩ rằng nếu như phải có cái điều cần thiết cơ bản nhất thì mới có thể thực hiện đời sống đức tin được. 마귀가 주는 생각입니다. Đó chính là suy nghĩ của ma quỷ ban cho. 육신적인 생각입니다. Đó là những suy nghĩ của dục thể. 무엇을 먹을까, 무엇을 마실까, 무엇을 입을까 염려하는 것은 육신의 생각입니다. Nhưng cái lo lắng suy nghĩ rằng phải ăn gì, mặc gì, uống gì, đó chính là suy nghĩ của ma quỷ. 속지 마십시오. 하나님의 확실한 말씀이 있습니다. Chúng ta đừng có bị lừa dối ở điều này, mà có lời chắc chắn mà Đức Trời đã nói cho chúng ta. 하나님이 확실하게 약속하셨고 그 약속을 경험한 사람들이 정말 많습니다. Đức Trời đã hứa, đã có một lời chắc chắn như thế, và có nhiều người đã trải nghiệm về lời của Chúa. 마태복음 6장 31절입니다. Sách Ma-thi-ơ đoạn 6. (6장 31절로 33절은 다 함께 읽겠습니다. Đoạn 6 từ câu 31 đến câu 33, tất cả chúng ta cùng đọc ạ. 그러므로 Vì vậy, đừng lo 염려하여 lắng mà 이르기를 tự hỏi, 무엇을 chúng ta sẽ 먹을까, ăn gì, 무엇을 uống gì, 마실까, mặc gì. 무엇을 Vì 입을까 tất 하지 cả những điều 말라. này, các 이는 dân ngoại 다 đã tìm 이방인들이 kiếm, 구하는 và cha các 것이라. con ở trên trời 너희 đã biết mọi nhu 천국께서 cầu 이 của các 모든 con. 것이 Nhưng 너에게 trước hết, 있어야 할 hãy 줄을 tìm kiếm công quốc 아시느니라. Đức Chúa Trời 너희는 và sự công chính 먼저 của 그의 Ngài, 나라와 thì Ngài 그의 sẽ ban 의를 cho các 구하라. con mọi điều nữa. 그리하면 이 모든 것을 너에게 더하시리라. 자주 틀리기도 하고 맞지도 않는 내 생각을 붙잡겠습니까? 확실한 하나님의 말씀을 붙잡으시겠습니까? Thỉnh thoảng thì chúng ta có những cái suy nghĩ theo về thể xác, hay là có những cái suy nghĩ về Đức Chúa Trời ạ. 네. 불완전한 내 생각 거기에 매여 있는 것이 아니라 우리는 확실한 하나님의 말씀을 붙잡아야 되겠습니다. Chúng ta đừng có gánh theo những cái suy nghĩ về thể xác, mà chúng ta hãy đem theo cái suy nghĩ, cái lời chắc chắn của Đức Chúa Trời. 네. 먼저 구하면 하나님이 다 책임져 준다고 약속을 하셨습니다. Đức Trời nói rằng nếu như chúng ta tìm kiếm vương quốc của Ngài trước thì chúng ta sẽ đón nhận được. 네, 하나님 앞에 우리가 버려야 될 생각, 버려야 할 태도들이 있습니다. Trước mặt Đức Trời có những suy nghĩ và thái độ mà chúng ta cần phải bỏ đi. 하나님께서는 그것을 옷을 벗고 입는 것으로 비유하셨습니다. Và Đức Trời đã so sánh điều đó với việc đó việc chúng ta thay và mặc áo. 네, 결국 우리는 예수 그리스도의 옷을 입어야 합니다. Và kết cục chúng ta cần phải mặc lấy áo của Đấng Christ Jesus. 비방의 옷은 벗고 사랑의 옷을 입어야 합니다. Chúng ta phải bỏ đi cái áo, cởi bỏ đi cái áo của sự phỉ báng và mặc lấy áo của tình yêu 불평의 thương. 옷을 벗고 감사의 옷을 입어야 합니다. Chúng ta bỏ đi cái áo của sự bất bình mà mặc lấy áo của sự cảm tạ. 열등감이라는 옷을 벗고 자부심이라는 옷을 입어야 합니다. Chúng ta phải cởi bỏ đi cái áo của sự tự ti mặc cảm mà mặc lấy áo của sự tự tin, tự hào. 욕심과 탐욕이라는 옷을 벗고 지족과 만족을 입어야 합니다. Chúng ta phải bỏ đi cái áo của 지족과 만족. 할로마. bỏ đi cái áo của sự 탐욕, 탐람. bỏ đi cái áo của sự tham lam mà mặc lấy áo của việc thỏa mãn, thỏa lòng. 결국 우리는 우리의 생각을 벗어버리고 말씀을 받아들여야 합니다. Kết cục đó là chúng ta cần phải bỏ đi suy nghĩ của chúng ta mà chọn lấy lời của Chúa. 생각은 행동을 만들고 행동은 습관을 만들고 습관은 인격을 만들고 인격은 운명을 만들게 됩니다. Suy nghĩ làm nên hành động, hành động làm nên thói quen làm nên nhân cách, và nhân cách sẽ kết cục làm nên vận mệnh. 그래서 날마다 우리가 생각을 바꾸고 태도를 바꿔서 정말 그리스도인답게 살아야겠습니다. Vì vậy nên là mong rằng tất cả chúng ta sẽ cùng sống một đời sống cởi bỏ đi những cái suy nghĩ, thái độ sai lầm của mình mà mặc lấy áo của Đấng Christ. 그때부터 삶이 변화됩니다. Và từ lúc đó thì đời sống của chúng ta sẽ được thay đổi. 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 하나님 아버지, 저희가
주님 앞에 합당한 마음으로 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Đức Chúa Trời, Cha của chúng con, nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để chúng con có thể sống một đời sống xứng đáng trước mặt Chúa. 어리석은 마음의 생각과 태도가 있다면 빨리 벗을 수 있도록 도와주시옵소서. Nếu như chúng con còn những suy nghĩ dại dột, sai lầm thì nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để chúng con có thể nhanh chóng cởi bỏ được những suy nghĩ đó. 그래서 저희가 기쁨과 평강 가운데 신앙생활 할 수 있도록 도와주시옵소서. Và nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để chúng con có thể thực hiện một đời sống đức tin với sự bình an, vui mừng. 10월에 있을 집회 가운데 주님 정말 크게 역사해 주시옵소서. Và đợt hội thảo Kinh Thánh tháng 10 này, nguyện xin Chúa Ngài hãy làm công việc lớn của Ngài. 저희 함께 기도하고 있는 저의 마음을 헤아려 주시고 정말 그 영혼들 구원받을 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài hãy ban cho tất cả chúng con có đồng một lòng để cùng nhau cầu nguyện và giúp đỡ cho những cái linh hồn chúng con đang cầu nguyện có thể nhận được sự cứu rỗi. 또 이번 한 주 올바른 생각과 마음의 태도를 가지고 살아갈 수 있도록 일깨워 주시옵소서. Và nguyện xin Chúa Ngài hãy giúp đỡ đánh thức chúng con để trong tuần mới này chúng con cũng có thể sống một đời sống bỏ đi những suy nghĩ và thái độ sai lầm của mình, thay đổi được suy nghĩ và thái độ sai lầm của mình. 이 모든 말씀 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. Amen.